Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Là một bồi bàn, tôi bênh vực cô gái mình yêu, bị bọn côn đồ đánh chết vào bể bơi. Rồi tôi xuyên không. Ta chết rồi. Chẳng lẽ ta xuyên không rồi sao? Được lắm tên tiểu sắc lang nhà ngươi, dám nhìn trộm chúng ta tắm. Ôi trời, Tiểu Tiểu, đồ tiểu sắc lang, dám nhìn trộm chúng ta tắm. Ôi trời, Tiểu Tiểu, Tiểu Tiểu, muội cũng xuyên không rồi sao? Tiểu Tiểu là ai? Xuyên không là cái gì? Chuyện này không đúng. Diệu Ngọc Dịch trong cung, ngươi đang nói gì vậy? Kỳ biến chăn không đổi, tên tiểu sắc lang này sẽ không đập đầu đến hỏng não chứ? Tiểu sắc lang, nhưng mà phủ trấn Bắc Vương hiện tại chỉ còn lại một độc đinh. Não bị hỏng thì phải làm sao đây? Phủ trấn Bắc Vương, hắn không nhớ gì cả, sẽ không bị chứng mất hồn chứ? Năm đó phủ trấn Bắc Vương bị gian thần Triệu Tiểu Cao hãm hại, còn ngươi lại là độc đinh duy nhất của phủ trấn Bắc Vương. Ngươi bị gián nhát tiện tỳ, bị đày vào thanh lâu, trở thành nô tài, vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Những điều này ngươi đều không nhớ sao? Bệ hạ, gian thần lộng hành, nước sắp mất rồi. Thần oan uổng. Chém. Thần oan uổng. Kiếp trước vì cuộc sống bức bách cũng coi như xong, không ngờ bây giờ ngay cả xuyên không cũng phải làm nô tài vĩnh viễn. Khởi đầu này có ta ở đây. Không sao. Không đúng, thằng nhóc này giả vờ. Lớn quá. Không đúng, trắng quá. Ấy, ta không đúng, ý ta là đầu ta đau quá. Đầu ta đau quá. Đừng tin lời nói dối của thằng nhóc này. Trèo nó lên, xem nó còn dám không. Ấy ấy, đừng hiểu lầm, tất cả đều là hiểu lầm. Đừng đuổi theo ta nữa. Xin lỗi, cứu mạng. Đừng ầm ĩ nữa, đừng ầm ĩ nữa. Gã vô lại Vương công tử lại đến đòi người cái gì? Vương công tử, ngài cũng biết luật lệ nơi này là bán nghệ không bán thân, ngài xem có đúng không? Luật lệ ta Vương công tử để mắt tới thì không có gì là không được. Bán nghệ không bán thân phải không? Hắn này, thuế đâu? Đưa đây. Người này là ai? Ngạo mạn như vậy. Cha hắn là lang trung lệnh quyền cao chức trọng, dựa vào thân phận cha hắn làm hại không ít phụ nữ lương thiện. Hắn mỗi lần đến đều muốn ép thành thù bán thân. Lần này càng quá đáng, thậm chí cấu kết với hộ bộ, làm cho Tiêu Hương lâu của chúng ta mỗi tháng tăng lên 1 vạn lượng. Cái gì? 1 vạn lượng? Đây không phải là cố tình gây khó dễ sao? Từ lâu chúng ta lợi nhuận mỗi tháng đều chưa đến 5.000 lượng. Phải đó, đừng nói chi chúng ta loại quan doanh, cho dù là kinh thành buôn bán những kỹ viện dân doanh tốt nhất, một tháng cũng kiếm không được 1 vạn lượng. Đúng, hôm nay chính là ngày nộp thuế, hoặc là đưa tiền, hoặc là ta xem các người. Trước đây nếu hầu hạ công tử chúng ta cho tốt, cũng đâu đến nỗi rơi vào cảnh ngộ hôm nay. Ta xem các người chính là kẻ ngốc. Nếu đã như vậy, chi bằng cả Tiêu Hương lâu đều theo công tử nhà ta, sau này chẳng phải ăn sung mặc sướng sao? Vương công tử, giáo phường nhỏ bé này của ta mỗi tháng 1 vạn lượng thuế, thực sự là nộp không nổi. Mong công tử đại nhân đại lượng, tha cho chúng ta. Ta trông giống người khó nói chuyện lắm sao? Dễ nói. Vậy phải xem ý của Sở tiểu thư. Nếu quan hệ tốt, nhất định chiếu cố, nhất định chiếu cố. Công tử nhà ta để mắt tới ngươi, đó là phúc khí của ngươi. Nếu ngày nào công tử nhà ta chơi chán,
còn có thể ban cho người thân phận làm thiếp. Phải biết là trong cả kinh thành có bao nhiêu nữ tử muốn với cành cao của công tử nhà ta đều không có cơ hội. Đúng không công tử? Thành thù liệu yếu đào tơ. Nếu công tử thích thành thù, tùy ý công tử. Mong công tử tha cho tỷ muội Tiêu Hương lâu của ta. Tỷ tỷ, thành thù nghe theo công tử. Mong công tử tha mạng tỷ muội Tiêu Hương lâu của ta. Vậy là đúng rồi. Sau này ta sẽ yêu thương nàng. Khoan đã, ta không đồng ý. Cậu tạp chủng nào đây? Người có tư cách gì nói chuyện ở đây? Một tên đô tài cũng dám lên tiếng, đánh gãy chân nó rồi lôi ra ngoài. Đừng, không được động vào hắn. Tỷ tỷ, đây là số phận của Thanh Thu. Số phận đã định, cứ để mặc đi. Không, ta có thể thay đổi. Ngươi thay đổi cái rắm. Đánh gãy chân hắn. Công tử đừng. Ngươi muốn Thanh Thu thế nào? Thanh Thu nghe theo ngươi. Xin công tử dụ lòng thương, tha cho họ đi. Được, nghe theo cô. Nghe cái rắm, tên mặt trắng. Đây là giáo phường Ti, thuộc lễ bộ, có cầm kỳ thi họa, không mua bán quẹt thẻ, nổi tiếng phong nhã. Nếu ngươi tài hoa hơn người, được các cô nương ca kỹ yêu mến, dù không mất một xu cũng có thể chung chăn gối. Vương công tử ép người ta như vậy, không sợ quan phủ trị tội sao? Ta trị tội bà nội ngươi. Lão gia nhà ta là lang trung lệnh, ai dám trị tội công tử nhà ta? Cầm kỳ thi họa, nghe khúc ở Thanh Lâu, nực cười. Lũ các ngươi dựa cột mà cười, tấm thân bợ đỡ cũng xứng sao? Biết thơ ca từ phú là gì không? Lầu xanh thì vẫn là lầu xanh, khí viện thì vẫn là khí viện. Làm cái việc các ngươi nên làm, phục vụ đàn ông cho tốt, hiểu không? Dù thân ở chốn bụi trần, nhưng không dám làm nhục khí chất. Nếu nói về thơ văn tài khí, thì dù là ta đây, chỉ là kẻ làm việc vặt ở lầu xanh, cũng hơn gấp 10 kẻ công tử bột như ngươi. Ngông cuồng, ngay cả quốc tử giám, Trương Tế Tiều và Quách đại nhân cũng đều khen ngợi tài năng của công tử nhà ta không ngớt lời. Ngươi chỉ là tiện nô, dám so sánh với công tử nhà ta, nói năng bừa bãi, đừng ăn nói lung tung. Mau xin lỗi Vương công tử, xin Vương công tử bớt giận. Vương công tử, người hãy bớt giận. Thằng nhóc này từ nhỏ đã ở Tiêu Hương lâu chúng ta, chẳng được học hành gì, biết gì về thơ ca từ phú chứ? Ngài hãy rộng lượng, đừng chấp nhặt với nó, thú vị đấy. Bản công tử coi ngươi là nô tài, không chấp nhặt với ngươi, lại 3 lần 5 lượt khiêu khích ta phải không? Người đâu, hôm nay người chết chắc. Chẳng lẽ đường đường, thế ra công tử lại sợ một tên nô tài lầu xanh như ta sao? Nực cười. Bản công tử 3 tuổi chưa hết tè dầm đã biết chữ, 5 tuổi đọc thuộc thơ cổ, 7 tuổi đã thông thạo tứ thư ngũ kinh, tới 8 tuổi đã xuất khẩu thành trường, 7 bước thành thơ. Ngươi đừng có tưởng thật, ta còn không bằng cả lũ nô tài hèn mọn như ngươi. Nói khoác ai chẳng biết. Ngươi cứ muốn tự dứt nhục vào thân phải không? Bản công tử sẽ thành toàn cho ngươi. Chúng ta mỗi người làm một bài thơ về rượu. Nếu người thắng, bản công tử sẽ quay người bỏ đi, tiền thuế ta cũng không cần nữa. Dám không? Nếu công tử thắng thì sao? Nếu ta thắng, đánh gãy chân hắn cho ta, ném xuống sông Hoài cho cá ăn. Tiêu Hương lâu sẽ là của ta. Công tử bá khí quá. Diệp Thần đừng đáp ứng hắn. Ta đi với hắn là được. Nếu Vương công tử muốn chơi, vậy ta có gì không dám. Tốt lắm, vậy bản công tử hôm nay sẽ làm một bài thơ, cũng để ngươi xem thử khoảng cách giữa ngươi và ta. Nghe cho kỹ. Thanh mai nấu rượu tự nhấp nhẹ, gió mát không mời, hoa tự đến. Uống khắp thiên hạ, rượu vẫn còn. Xây nằm lầu dài, đều bồng lai. Hay lắm. Công tử đại tài. Xong rồi, bài thơ này đối rất trình, có thể xưng là câu thơ nổi danh thiên hạ. Đúng vậy, trước đây chưa từng nghe nói. Tên háo sắc nhỏ này giỏi thơ từ, giờ phải làm sao đây? Dì Kim, mau nghĩ cách đi. Chẳng lẽ thật sự muốn tên tiểu sắc lang mất mạng ở đây sao? Tiểu tử, ngươi có nắm chắc không? Nếu không được, từ khi triều đình đối với giáo phường Ti rồi, ta đã biết, chúng ta chung quy là kỹ viện, chung quy phải bước ra bước đó. Dì Kim, yên tâm, chỉ cần có ta, Diệp Thần ở đây,
sẽ không để giáo phường Ti trở thành nơi ông ấy thật sự. Nếu thứ chơi nhảm nhí này mà cũng gọi là thơ, thì ta phút mốt có thể làm ra vạn bài. Ngươi, đồ tạp chủng, dám sỉ nhục ta như vậy. Hôm nay nếu ngươi không làm ra bài thơ nào hay hơn, ta sẽ băm vằm ngươi ra. Hôm nay nếu ngươi không làm ra bài thơ nào hay hơn, ta sẽ băm vằm ngươi ra, để ta dạy ngươi thế nào mới gọi là thơ. Nghe đây: Nị bà sơ cuồng, đồ nhất túy, túy tiểu đương ca, cường lạc hoàn vô vị. Y đái tiệm khoan, trùng bất hối, vì y tiêu đắc, nhân tiểu tụy. Tên tiểu sắc lang này vậy mà làm được thơ. Dì Kim, tiểu sắc lang làm thơ thế nào, có thắng được không? Không chỉ thắng, đây quả là tuyệt cú, thiên cổ tuyệt cú. Thắng rồi, tiểu sắc lang thắng rồi. Tên tiểu sắc lang này khi nào trở nên lợi hại vậy? Ta ngày đêm ở cùng hắn, sao không hề phát hiện? Y đái tiệm khoan, trùng bất hối, vì y tiêu đắc, nhân tiểu tụy. Tiểu sắc lang lại là người si tình như vậy? Tuyệt đối không thể nào. Ngươi, một tên nô tài, sao có thể làm ra thơ như vậy? Hắn chắc chắn đã chép của người khác. Đúng, chắc chắn là sao chép rồi. Ngươi thật to gan, dám đạo văn người khác. Ngươi đừng quá đáng. Ngươi thua, lại nói người ta đạo văn. Đúng thế, không ngờ đường công tử nhà Lang Trung lệnh lại thua không nổi. Không phải sao chép. Vậy hắn làm sao có thể làm ra bài thơ như vậy? Bây giờ làm lại một bài. Nếu vẫn hay như vậy, ta sẽ nhận thua. Thế nào? Văn chương vốn tự nhiên, tay khéo tình cờ có được. Đặc biệt là loại thơ tuyệt tác nghìn năm này, sao có thể giống như cải thảo. Bài này nối tiếp bài kia. Ngươi đừng quá đáng. Làm không ra. Nếu làm không ra, vậy chính là sao chép. Theo luật đại hạ, đạo văn là tội chết. Ngươi có nhận tội không? Nếu có tài hoa cũng là một loại tội. Vậy ta của thật, tội không thể tha thứ. Nếu ngươi thật sự có tài hoa như vậy, sao lại lưu lạc đến Thanh Lâu này? Ngươi hãy rửa sạch cổ chờ chết đi. Chỉ là một bài thơ thôi mà khiến ngươi kinh ngạc như vậy. Ngươi 7 bước có thể thành thơ, còn ta chỉ cần thốt ra chính là vô số văn chương tuyệt mỹ. Sắc lang, ngươi làm gì? Ngươi nghe cho kỹ. Lục nghĩ tân tiểu, hồng đê tiểu hỏa lô, vãn lai thiên dục tuyết, đăng ẩm nhất bồi vô, chiều đao đoạn thủy, thủy cánh điêu, cử bôi tiêu sầu, sầu cánh sầu. 10 ngày cạn thêm chén nữa. Tây xuất dương quan, biệt cố nhân. Trên đời này chẳng lẽ thật sự có người sinh ra đã biết? Ví như sương sớm, nay qua tháng khổ nhiều, bằng gì giải sầu? Chỉ có rượu ngon. Rượu ngon quá. Xưa này thánh hiền đều cô quạnh, chỉ có người uống rượu lưu danh. Nho, rượu nho ngon, chén dạ quang. Muốn uống, tiếng đàn trên lưng ngựa dục. Xây nạp xa trường, xin đừng cười. Xưa này chinh chiến, mấy ai về? Cười cạn chén rượu, giết người giữa phố. Sao có thể, mỗi bài đều là tuyệt tác. Giả, nhất định là giả. Giả, thế nào? Vương công tử vừa nói không thể không tính. Vậy thì sao? Ngươi muốn bênh vực nàng ta? Ta nói cho ngươi biết, hôm nay hoa khôi ta ăn chắc, Tiêu Hương lâu cũng là của ta. Ta còn muốn trước mặt ngươi hành hạ nàng ta đến chết. Công tử, ngài thật biết chơi. Ngươi rất biết làm thơ mà. Biết làm thơ thì có tác dụng gì? Ra ngoài lăn lộn phải nói về thế lực, phải nói về bối cảnh. Ngươi theo phe nào? Công tử, chẳng lẽ người quên rồi sao? Hắn chỉ là một tên nô tài lầu xanh mà thôi. Hóa ra là Tiểu Tam. Vương công tử định nuốt lời. Vương công tử định nuốt lời. Đúng thì sao? Ngươi làm gì được ta?
Những tỷ muội của ta đều là thân quyến của những quan lại phạm tội, đều là những người bạc mệnh. Công tử muốn ta nghe theo ngài. Chỉ cầu công tử có thể tha cho những muội muội của ta. Ta biết các người đều là những tiểu thư từ nhỏ được ăn sung mặc sướng, cao cao tại thượng, phạm tội mới xa cờ lỡ vận đến lầu xanh mà. Nếu không phải như vậy, bản công tử còn không hứng thú đâu. Mấy người tiện nhân này, đừng hòng chạy thoát. Tỉnh Thu Tỷ hà tất phải khuất phục loại người này. Chỉ là mỗi tháng 1 vạn lượng mà thôi. Chỉ cần mỗi tháng nộp đúng hạn là được rồi. Người biết không, tất cả các lầu xanh ở kinh thành cộng lại thu nhập 1 tháng cũng chỉ có 5 vạn lượng. Ngay cả bán người cho những ông chủ có sở thích long dương ở kinh thành cũng không đủ. Diệp Thần, lúc này rồi, ngươi đừng làm loạn nữa. Đúng vậy, Tiểu Diệp, tâm ý của ngươi chúng ta đã nhận được, nhưng chuyện này ngươi thực sự không giúp được gì. Có lẽ đây là số phận của chúng ta thôi. Các tỷ muội, hãy tin tưởng ta. Ta nói đều là thật. Ngay cả kiếm được gấp nhiều lần cũng không phải là vấn đề. Vương công tử, ngài xuất thân danh môn. Hôm nay nếu mà nuốt lời truyền ra ngoài sẽ không tốt cho thể diện của ngài. 1 tháng, nếu như Tiêu Tương lâu không nộp đủ thuế, ngài lại đến thu người hay thu lầu xanh, đều là ngài có lý. Vương công tử, ngài hãy nghĩ xem. Đây là giáo phường tư kinh thành, dù sao cũng là của triều đình. Mặc dù những năm gần đây quốc khố trống rỗng, không cho chúng ta tiền nữa, nhưng chuyện này nếu làm to ra, truyền ra ngoài, cứ liều chết một phen. Các ngươi. Được. Lão tử từ từ chơi với các ngươi 1 tháng. Chỉ 1 tháng thôi. 1 tháng sau, ta đợi xem lũ đàn bà đê tiện các người quỳ xuống cầu xin ta. Chúng ta đi. Thôi xong rồi, nếu không nộp được thuế hàng tháng, chẳng lẽ chúng ta thực sự phải treo biển tiếp khách sao? Đều tại ta các muội muội, nếu không phải tại ta thì... Tỷ đừng tự trách. Không trách tỷ. Tiêu Hương lâu chúng ta không giống các thanh lâu khác, không có chỗ dựa. Sớm muộn gì cũng có ngày này. Đúng vậy, lúc chúng ta gặp nạn, đã sớm nghĩ tới sẽ có ngày này, đúng không? Ta không phải đã nói rồi sao, ta có thể kiếm được tiền. Sao các người cứ không tin ta chứ? 1 tháng cần 1 vạn lượng. Người có cách nào? Yên tâm đi, từ nay ta sẽ để các tỷ đứng thẳng mà. Kiếm tiền. Truyền lệnh xuống, ra lệnh cho tất cả các nhà cung cấp trà rượu ở kinh thành, ai dám cung cấp rượu cho Tiêu Hương lâu chính là đối đầu với ta, Vương công tử. Ta muốn xem thử, một thanh lâu không có rượu, ai còn đến lui tới. Công tử cao minh, như vậy bọn họ càng không thể nộp được 1 vạn lượng bạc này. Dám đối đầu với ta, 1 tháng sau ta muốn tất cả bọn họ quỳ xuống liếm ngón chân ta. Ê công tử, ta còn chưa cưới vợ đâu, người cứ lo liệu việc ta giao. Đến lúc đó ta sẽ tìm vài cô đường xinh đẹp chán trường thưởng cho ngươi, được chứ? Ôi đa tạ công tử, đa tạ công tử. Đi. Trương lão bản, ngươi đẩy ta làm gì? Rượu mấy hôm trước các người phải giao, sao đến giờ vẫn chưa thấy? Từ hôm nay trở đi, tiểu quán họ Trương chúng ta sẽ không hợp tác với Tiêu Hương lâu nữa. Không hợp tác nữa? Tiêu Hương lâu chúng ta có thiếu nợ các người không? Không. Vậy Tiêu Hương lâu chúng ta có thất tín với Trương lão bản không? Không. Vậy chẳng phải đúng rồi sao? Hợp tác của chúng ta sao nói dứt là dứt được? Đắc tội với Vương công tử rồi. Ta thấy Tiêu Hương lâu các người đến lúc đóng cửa rồi. Trương lão bản, ngươi không bán rượu thì thôi, ta đi mua chỗ khác là được. Nhưng lời ngươi nói cũng quá đáng lắm rồi. Đừng có mơ, không chỉ chúng ta không cung cấp rượu cho các người mà toàn bộ tiểu quán trong kinh thành này đều sẽ không cung cấp rượu cho các người. Ai bảo các người đắc tội với Vương công tử chứ hả? Chuyện gì thế này? Sáng sớm đã thở dài cái gì vậy? Diệp Thần, Vương công tử đã lệnh cho các nhà cung cấp trong kinh thành cắt nguồn cung cấp rượu cho Tiêu Hương lâu chúng ta. Dì Kim chạy cả buổi sáng mà không mua được một vò rượu nào. Bây giờ rượu trong Tiêu Hương lâu chúng ta nhiều nhất cũng chỉ đủ dùng trong 3 ngày. Bây giờ dù có cách hay đến mấy cũng vô dụng. Giờ chúng ta không có rượu, ai mà đến Tiêu Hương lâu chúng ta nữa chứ? Xem ra lần này Vương công tử thật sự muốn dồn chúng ta vào chỗ chết. Đã không có rượu, vậy chúng ta hãy đổi một cách khác để thu hút khách. Tạm thời thông báo ngừng hoạt động để chỉnh đốn đi. Dì Kim, giờ cô đi tìm vải, Hồng quan nhân chịu bán mình đi. Việc tìm người không khó, nhưng so với hầu người ta, chúng ta vạn không bằng mấy chỗ thành lâu lâu đời. Yên tâm đi, mọi chuyện cứ giao cho ta. À đúng rồi, chúng ta còn bao nhiêu lượng bạc?
Nếu còn muốn tìm Hồng Quan Nhân, nhiều nhất chỉ còn 500 lượng. 500 lượng làm được gì chứ? Thôi rồi, lần này tiêu thật rồi. 500 lượng đủ rồi. Ta sẽ đi ghi danh sách những vật liệu cần thiết. Mọi người cứ theo danh sách ta viết mà chuẩn bị. Ngươi định làm gì? Trang hoàng lại mấy phòng riêng đặc biệt. À đúng rồi, các tỷ muội chắc đều biết may vá chứ. Đi mua vải tốt, may thành quần áo, tặng cho các tỷ muội mới đến, làm quà gặp mặt. Tiêu Hương Lâu bị làm sao vậy? Định vào uống trà mà. Người chưa biết à? Tiêu Hương Lâu đắc tội với Vương công tử. Giờ thương gia trà ở kinh thành, không ai dám cung cấp trà cho họ. Đều là người đáng thương. Vương công tử đến kìa, đi mau. Thế nào rồi? Tiêu Hương Lâu giờ phản ứng thế nào? Đóng cửa chỉnh đốn nửa tháng. Nhưng mà giờ họ đang tuyển hết Hồng Quan Nhân của cả kinh thành, đang mua sắm lớn, vải vóc với vật liệu trang trí. Mua vải, định may quần áo mới. Chỉ vậy thôi. Lúc trước tên nô tài đó nói chắc như đinh đóng cột, ta cứ tưởng có chủ ý. Kết quả chỉ vậy thôi sao? Cũng chẳng có gì mới mẻ cả. Công tử à, chỉ bằng đám nhà quê đó, làm sao mà chơi lại được nải chứ? Đến lúc bọn họ khai trương thì chúng ta qua xem bộ dạng tuyệt vọng của bọn họ. Thợ vải và thợ trang trí đến rồi. Ngươi muốn làm kiểu quần áo gì? Phòng riêng trang trí kiểu gì? Đi lấy số đo của mấy người Hồng quán kia, đo kích thước cơ thể họ, rồi làm cho họ một bộ đồ thân bổ, một bộ hoa phục, một bộ dạ hành y. Phòng riêng thì trang trí thành kiểu dáng tương ứng. Một phòng thiên lao, một phòng tư thục, một phòng hắc mộc nhai thánh địa ma giáo, phòng cuối cùng trang trí thành quân cơ sứ. Người rốt cuộc muốn làm gì vậy? Cứ yên tâm mà làm đi. Cái này gọi là nhập vai. Cách khai trương chỉ còn 3 ngày nữa. Người không giúp thì thôi, mà còn suốt ngày lẫn lộn với đám người Hồng quán kia nữa. Ai nói chúng ta lẫn lộn? Ta đang đào tạo họ đấy. Hơn nữa, có mấy người tiểu muội muội tài giỏi này không phải là được rồi sao? Ta đi cũng vô ích mà. Được rồi, đào tạo đúng không? Tiểu sắc lang của ta à? Bây giờ trang trí và quần áo đều đã đến rồi. Tiếp theo ngươi định làm gì? Tiếp theo phải rầm rộ thuê thủy quân. Thủy quân? Từ khi nào ngươi quen biết người của bộ binh vậy? Tiểu Nhị, Diệu đâu? Các người đã nghe nói chưa? Tiêu Hương Lâu mời mấy cô đào về. Mấy A đào thì có tác dụng gì? Kỹ viện nào chẳng có. Đúng vậy, ngay cả Diệu cũng không có. Chẳng lẽ chỉ dựa vào mấy A đào mà có thể lật ngược tình thế? Các người biết gì chứ? Nhạc phụ ta làm việc ở Tiêu Hương Lâu. Ông ấy nói với ta, Tiêu Hương Lâu bây giờ đã nghĩ ra mấy trò mới. Hèn chi, người bà con mở tiệm vải của ta dạo này, Tiêu Hương Lâu đặt mua rất nhiều y phục. Xem ra là liên quan đến cái gọi là nhập vai gì đó. Thật hay giả vậy? Xem ra 3 ngày nữa, ta nhất định phải đi thử một phen, xem có như lời các người nói hay không. Người muốn đi là đi được sao? Vào đó phải có thể tháng. Cái gì? Thật có chuyện này sao? Thôi không nói nữa, ta đi làm thẻ Tiêu Hương Lầu trước đã, quay lại rồi uống với huynh đài. Trương huynh đợi ta cùng đi với huynh. Công tử, chuyện lớn rồi. Có chuyện rồi. Có chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Có gì thì nói mau. Công tử, hôm nay là ngày khai trương của Tiêu Hương Lầu đó. Ngươi không nói ta cũng quên mất. Thế nào? Ngay cả trà cũng không có phải là vắng tanh vắng ngắt không ai hỏi đến? Cái gì chứ? Người ta bây giờ đông nghịt người, chật đích người kìa. Ngươi mau nói rõ ràng cho ta biết rốt cuộc là tại sao buôn bán của bọn họ lại phát đạt. Nghe nói bọn họ đã nghĩ ra một trò chơi mới. Những người mua thẻ đã xếp hàng ra tận đường rồi. Trò chơi mới. Đi xem thử. Các vị khách quan muốn trải nghiệm trò chơi mới nhập vai của Tiểu Lâu Tương Giang nhà ta thì trước tiên hãy xếp hàng mua thẻ tháng tại đây, chỉ cần 20 lượng. Cả tháng đều có thể đến đây trải nghiệm và tiêu dùng nha. Cho ta một tấm, ta muốn trước, cho ta một tấm, 20 lượng bạc. Chơi với mấy người phụ nữ rồi, khổ chủ thì mau cút đi. Không thấy chúng ta đang xếp hàng mua nhiều thế này sao? Cứ để ta làm thẻ trước. Đúng thế, 20 lượng bạc cũng không có. Loại người quê mùa như ngươi còn đến Tiêu Hương Lâu làm gì? Hay là về cái nhà thổ dơ bẩn của ngươi đi. Mau cút đi, đừng làm lỡ thời gian của ta. Ta đang vội đi đánh một trận với gián điệp nữ của địch quốc. Huynh đài, không phải ta nói ngươi, nữ gián điệp có gì hay, không bằng đi với ta đến nhà tù. Nơi đó có nữ thần bắt của Lục phái Nghĩa hiệp đó.
Chẳng phải thú vị hơn nữ gián điệp sao? Theo ta thì vẫn phải đến trường tư. Phu nhân dạy học xinh đẹp. Làm lão phu nhớ lại thời đi học năm đó. Bây giờ nghĩ lại thì cũng cảm khái vô cùng. Đúng. Phía trước có xếp hàng không? Không xếp thì cút đi. Đừng làm lỡ thời gian. Xếp, sao lại không xếp? Ta có đầy tiền. Công tử, hình như họ đang nói về nữ tướng quân, nữ thần bộ, còn có nữ phu tử. Chẳng lẽ trong này có uẩn khúc gì? Ngươi đi, mua cho ta thẻ tháng. Ta phải xem thử cái Tiêu Hương lâu này đang giở trò gì. Ngươi đã làm gì? Tại sao những người này như phát điên vậy? Tò mò quá, tự mình đi xem. Hôm qua học thuộc Kim Bình Mai vẫn chưa xong, ai lên đây chịu phạt? Chọn ta. Học trò tư chất ngu dốt, cần phu tử dùng roi quất ta. Phu tử, chọn ta. Học trò tư chất ngu dốt, cần phu tử dùng roi quất ta. Trong lớp học cấm ồn ào. Học trò biết sai rồi, thầy phạt ta đi. Thánh nữ, chọn các người đừng tranh với ta. Thánh nữ đại nhân, tại hạ đối với ma giáo đã sớm ngưỡng mộ rồi. Xin thánh nữ đại nhân hãy hấp thụ tinh khí của ta, vắt kiệt công lực của ta, đổi lấy ma giáo muôn đời hưng thịnh, thống nhất giang hồ. Đừng chọn hắn chỉ thèm muốn thân thể người. Chọn ta một lòng trung thành với ma giáo. Trời đất chứng giám. Chọn ta. Bản cô nương là Lục Phiến môn thần bộ. Phụng hoàng mệnh đến đây điều tra vụ án tên trộm hái hoa. Nói, còn ai là đồng bọn của các ngươi? Nếu không đừng trách bổn thần bộ. Ta sẽ không nói. Đánh chết ta. Ngươi gan to thật, dám giả mạo quan phủ, động dụng tư hình. Ngươi không muốn sống nữa sao? Không phải. Huynh đại sao nhập tâm thế? Diễn mà. Nếu bị thần bộ đại nhân bắt được thì có thể. Thú vị vậy sao? Ấy ta, bắt ta. Ta ở kinh thành Tác Hắc Đà Đoàn, bắt ta đi. Ta. Ngươi tên gián điệp đáng chết. Ngươi hãy bỏ ý định đó đi. Dù ngươi có tra tấn ta thế nào, ta cũng sẽ không tiết lộ bí mật của Đại Hạ Triều. Công tử quả nhiên đại nghĩa. Nhưng đừng nói chắc như vậy. Biết đâu sau khi dùng hình, ngươi sẽ thành thật khai báo. Không thể nào. Chỉ trong vài ngày, chỉ cần bán thẻ tháng, chúng ta đã kiếm được 3.400 lượng bạc rồi. Cộng thêm số bạc mà người ở Hồng Quán kiếm được nữa. Một tháng 1 vạn lượng dễ như vậy à? Tên tiểu sắc lang này bình thường đầu óc toàn chứa những thứ ông uế. Vậy mà lại nghĩ ra được mấy trò quỷ quái này. Mèo nào chó nào cũng được. Kiếm được tiền là tốt rồi. Tỷ muội mình sau này không cần phải lo lắng về tiền nữa rồi. Dì Kim, bên ngoài có rất nhiều người đang chặn ở cửa, nói là không gặp được gì sẽ không chịu đi. Sao vậy? Chẳng lẽ việc buôn bán của Tiêu Hương lâu dạo này tốt quá, khiến người ta ghen tị sao? Đi, ra ngoài xem thử. Ta lại ngửi thấy mùi tiền rồi. Giá cả không thành vấn đề. Nhưng mà cái hợp đồng độc quyền này là cái gì? Cái gọi là thỏa thuận độc quyền này là từ nay trở đi, rượu của tất cả các người chỉ được bán cho một mình kỹ viện của chúng ta. Cái gì? Hắn ta độc quyền toàn bộ rượu của kinh thành. Hắn ta nuốt trôi nổi sao? Nghe nói hắn ta đem cả địa khế Tiêu Hương lâu đi thế chấp. Còn làm cái gì mà góp nữa chứ? Nếu không trả được tiền thì Tiêu Hương lâu đó sẽ thuộc về mấy tay buôn rượu kia. Đồ nhà quê vẫn là đồ nhà quê. Đi, chúng ta đi mua lại khế ước hắn ta ký với mấy tay buôn rượu đó. Sau này Tiêu Hương lâu này sẽ là của bổn công tử. Đi thôi, công tử. Cái gì? Cầm cả Tiêu Hương lâu ra thế chấp, độc quyền toàn bộ rượu của kinh thành. Người có biết lượng rượu của cả kinh thành là khổng lồ đến mức nào không? Tiêu Hương lâu chúng ta làm sao nuốt trôi nổi. Lần này ngươi thực sự quá hấp tấp rồi. Bây giờ chỉ còn cách nghĩ biện pháp làm sao để mấy tay buôn rượu đó đồng ý hủy bỏ khế ước này. Ấy, đừng. Có gì đâu, chỉ có chút rượu này thôi. Đến lúc đó ta còn sợ không đủ dùng nữa là không đủ dùng. Chỉ dựa vào các ngươi, Tiêu Hương lâu nho nhỏ.
Các ngươi xem, đây là cái gì? Địa khế của Tiêu Hương Lâu. Một kỹ viện, nghĩ ra được câu đố, hay ho chút nào không? Để lão phu được mở mang tầm mắt. Là ai ở đây mạnh miệng? Ăn nói sắc sược. Huynh đài không phải người kinh thành phải không? Hắn là người của quốc tử giám Quách Kế Kiều. Người chán sống rồi sao? Cái gì? Quốc tử giám chẳng phải luôn tự nhận mình là thanh liêm, sao lại đến nơi này? Nếu là bọn họ, có khi những câu đố đèn trên này bọn họ lại giải được. Mau lấy những câu khó nhất của các người ra đây, để ngài tế tiểu của chúng ta thử xem. Đại nhân, nô gia thật sự có một câu đố khó, không biết ngài có hứng thú không? Bớt nói nhảm. Trên đời này chưa có câu đố nào làm khó được lão phu. Cứ ra để đi. Nếu vậy thì ngài nghe đây. Đây là một đứa trẻ sinh vào mùa đông, cả người lạnh toát, gọi nó cũng không thưa. Mặt trời vừa lên thì tan thành nước. Lão phu cứ tưởng là câu đố gì mà có thể làm khó được nhiều người như vậy. Hóa ra chỉ có vậy. Này là đã có đáp án rồi sao? Cái này thì có gì khó? Một đứa trẻ sinh vào mùa đông, cả người lạnh toát, gọi nó cũng không trả lời. Vậy là nó đã chết. Mặt trời vừa lên thì tan thành nước. Đây chắc chắn là do yêu tà biến thành. Cho nên đáp án rất rõ ràng. Là gì? Đó chính là xác chết của đứa trẻ do yêu quái biến thành. Tế tiểu đại nhân quả nhiên là tài trí nhanh nhạy trước mắt, biết ngay mà. Chúng ta bái phục. Công chúa, nô tỳ cảm giác có vẻ hơi đúng, nhưng ta vẫn thấy kỳ kỳ. Tuy bổn công tử cũng không nghĩ ra đáp án, nhưng chắc chắn không phải đáp án của Quách Tế Tiểu. Vậy thì sao? Chúng ta có thể vào rồi chứ? Đại nhân, hay là ta vẫn cho đại nhân thêm chút ưu đãi. Đại nhân mua suất này đi. Ý gì? Lão phu đáp đúng câu đố, vẫn phải bỏ tiền ra mua tư cách. Quy tắc là do các ngươi đặt ra. Chẳng lẽ muốn nuốt lời? Đúng vậy, muốn nuốt lời sao? Người còn phải nói sao? Quách Tế Tiểu đại nhân, đương nhiên là ngài đáp sai rồi. Người ta đang giữ thể diện cho ngài đấy. Tuyệt đối không thể. Công bố đáp án đi, để tất cả những người có mặt kẻ ngu dốt hiểu rõ bản thân mình nông cạn đến mức nào. Đáp án chính xác là người tuyết. Ồ, ta hiểu rồi, hóa ra là vậy. Diệu kỳ. Sinh ra vào mùa đông, lạnh lẽo, mặt trời mọc là tan chảy. Câu hỏi này thật thú vị, đồng thời không kém phần chặt chẽ. Người ra đề của là người tài. Không thể nào, đáp án của lão phu cũng có thể giải thích được. Các người Tiêu Hương Lâu ra đề lung tung. Đúng thế, chỉ là thanh lâu nhỏ bé, dám ra đề cho tất cả thiên hạ sinh làm bài. Ngươi thật to gan. Đại nhân, hay là ngài thử câu đố đơn giản nhất trên đèn lồng đi. Quá đơn giản, chỉ là chuyện nhỏ thôi. Đại nhân, 30 lạng phải không? Trả tiền, mua một suất. Chỉ có vậy thôi à? Ta còn tưởng quốc tử giám lợi hại lắm. Vẫn giống chúng ta thôi, làm ra vẻ ta đây. Ta còn tưởng quốc tử Tế Tiểu thực sự có thể trả lời được. Kết quả vẫn là phải bỏ tiền mua một suất. Những câu đố đèn này không tầm thường, làm sao dễ trả lời được. Trong Tiêu Hương Lâu có ẩn sĩ đại tài. Cười gì? Quốc tử giám chỉ là không thèm so đo với nữ tử phong trần thôi. Tiêu Hương Lâu dám như vậy, làm nhục lão phu. Đợi đến khi thi hội bắt đầu, lão phu sẽ cho các người biết tay. Câu này chúng ta không trả lời được. Chúng ta bằng lòng mua một suất. Xin hãy công bố đáp án, giải đáp thắc mắc trong lòng chúng ta. Đúng vậy, những câu hỏi này thật tinh diệu. Ta nghĩ trên đời này, người trả lời được chỉ đếm trên đầu ngón tay. Xin hãy công bố đáp án. Công bố đáp án đi. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ công bố đáp án. Đầu tiên, hàng ngàn sợi tơ mảnh và dài. Trên dưới có thể đo trời đất. Đất dày bao nhiêu? Sợi tơ nhỏ bé, nó biết điều này nói về mưa. Tay không nắm được, chân không dẫm qua, dao không chém đứt, mái chèo không tách rời. Điều này nói về nước. Nước đó, mọi người nghĩ xem, có phải đạo lý này không? Có lý, thật là trùng hợp. Đi nào, mời. Xây nằm xa Trường Quân đừng cười. Xưa này chinh chiến mấy ai về? Nếu như đại hạ ta, các tướng lĩnh đều có giác ngộ như thế. À công tử, hay là ngài cứ hạ chỉ, chiêu người này vào triều làm quan, để bệ hạ trọng dụng, thế nào? Không được. Người này dù sao cũng xuất thần thành lâu, còn phải xem tâm tính người này thế nào, chớ nên đánh rắn động cỏ.
Hôm nay Tiêu Hương lâu ta lấy văn hội bạn khắp thiên hạ, gặp hiền tài liền nói theo bốn bề một lòng, cùng nghênh chư vị đại giá quang lâm. Hay, đúng là như vậy, rất hay. Nơi này quả nhiên không tầm thường, chỉ một nữ tự phong trần mà có thể thốt ra những câu thơ như vậy. Nực cười, đàn bà như hoa phủ dung, chỉ biết dựa cửa bán cười, cũng dám vọng tưởng ngâm thơ làm phú. Ca múa dẫn dắt đạo lý, thú vị rồi đây. Tiêu Hương lâu trước đó ở bên ngoài bất kính với mặt mũi của quốc tử Tế Tiểu, nghĩ đến quốc tử Tế Tiểu nhất định sẽ không bỏ qua. Mau gọi tên nô tài đó ra đây. Đừng tưởng ở trong cổ tịch sao chép vài câu thơ là có thể ngông cuồng như vậy. Khách không mời mà đến không biết có gì chỉ giáo. Của là một mỹ nam tử phong độ cá tính tuyệt thế. Bây giờ ở dân gian, ngay cả yêu cầu là nô tài cũng cao như vậy sao? Quốc tử Tế Tiểu là ta đặc biệt mời đến. Hôm nay sẽ vạch trần bộ mặt thật của tên nô tài ngươi. Không sai, ta là quốc tử giám trưởng quản việc học, giảng kinh cho hoàng tử, còn chẳng dám tụ họp nhân tài văn chương thiên hạ. Các ngươi chỉ là lầu xanh, lấy đâu ra lá gan? Đây chẳng phải Vương công tử sao? Hôm trước chạy trối chết, nay còn mặt mũi quay lại, miệng lưỡi sắc bén. Lát nữa xem ngươi còn đắc ý thế nào. Nếu ngươi dám tổ chức thịnh hội thế này, chắc hẳn có chút tài học, không bằng trước mặt nhân tài văn chương thiên hạ trưng bày một phen. Thế nào, lão già, ngươi muốn gì? Rất đơn giản. Hôm nay ta mang đến quốc tử giám, trạng nguyên các khoa, thi tử ca phú đều tinh thông. Tiêu Hương lâu các ngươi so tài với học trò quốc tử giám một phen. Nếu thua, ta thấy thi hội nực cười này cũng không cần tổ chức nữa. Tài hoa của các cô nương Tiêu Hương lâu thiên hạ hiếm thấy, nhưng so với quốc tử giám vẫn còn kém một bậc. Đúng vậy, xem ra sau hôm nay Tiêu Hương lâu sẽ thân bại danh liệt, thật đáng tiếc. Điện hạ nghĩ Tiêu Hương lâu có cơ hội thắng không? Từ khi hoàng đế đại hạ thành lập quốc tử giám đến nay đã mấy trăm năm. Tuy những năm này dưới sự lãnh đạo của quốc tế Tiểu, học trò say mê quyền thuật, nhưng nội hàm trăm năm vẫn không thể xem thường. Trừ khi sao? Trừ khi những câu thơ đó không phải hắn sao chép. Nhưng như vậy cơ hội thắng vẫn không lớn. Văn chương vốn tự nhiên, một kiệt tác tình cờ, ai có thể dễ dàng tạo ra một tác phẩm tuyệt vời như vậy? Thế nào, nếu người sợ thì chui qua háng ta ngay bây giờ, rồi đưa những kỹ nữ đó đến phủ ta. Ta sẽ tha thứ cho người. Hôm nay là buổi thơ, trao đổi và thảo luận lẫn nhau đương nhiên là được. Nhưng nếu người thua thì nhận cô nương ở đây của ta là mẹ nuôi. Thế nào? Coi như tiểu tử ngươi. Ngươi nói gì? Chẳng lẽ hắn ta thực sự tài giỏi, kiến thức uyên bác? Tế Tiểu đại nhân, điều này không ổn. Nếu để thiên hạ biết ta nhận một kỹ nữ làm mẹ nuôi, ta còn mặt mũi nào nữa? Chẳng lẽ ngươi nghĩ thầy sẽ thua sao? Thật là một kẻ ngông cuồng. Lão phu đồng ý. Vòng đầu tiên chúng ta sẽ thi đối cầu đối. Thi đối cầu đối. Không ngờ Tế Tiểu đại nhân lại không cần mặt mũi. Điện hạ, thi đối câu đối, chẳng lẽ có gì không đúng sao? Tế Tiểu đại nhân này thời trẻ đã nổi tiếng thiên hạ nhờ câu đối. Nếu để người này viết sách lập truyện, ông ta cũng bình thường. Nhưng nếu chỉ thi đối câu đối thôi, sợ rằng trên đời không ai là đối thủ của hắn. Chỉ dựa vào mặt mà đối đáp. Người có hiểu nền tảng 5.000 năm lịch sử? Nếu vậy thì bắt đầu thôi. Tiểu tử, nghe cho kỹ. Tiểu tử, nghe cho kỹ. Câu đối đầu tiên của lão phu là Phật pháp vô biên, tĩnh lý thường quan tự tại. Điều này có gì khó? Từ vân quảng tế, không trung mật kiến Như Lai. Không ngờ ngươi tiểu tử còn thật có chút bản lĩnh. Nhưng hôm nay lão phu sẽ cho người biết tại sao. Tại sao lão phu là quốc tử giám Tế Tiểu mà ngươi lại là nô tài Thanh lâu? Câu đối thứ hai, ngươi nghe cho kỹ. Bút để Giang Sơn, chợ bằng bạc, lâu trước phong nguyệt, tự xuân thu. Hay, thật tốt, tuyệt vời. Vị quốc tử giám Tế Tiểu này bản thân cầm bút có thể vẽ nên Giang Sơn bằng bạc. Tên nô tài này lại không đi con đường thường, lấy nhu khắc cương, nói bản thân ở lầu Tiêu Hương này ngắm phong nguyệt, tự có xuân thu. Thật là một bậc quân tử nho nhã, ôn nhuận như ngọc. Văn tài như vậy, thật là trời phù hộ đại hạ ta. Chỉ tiếc sao lại sinh ra ở nơi Thanh lâu như thế này.
Điều đó thì có liên quan gì? Chỉ cần hắn ta được công tử nâng đỡ, chẳng phải là sẽ bay lên trời, thoát khỏi vũng bùn sao? Đúng vậy. Thế nào? Kinh thiên động địa, phi tiền gì ta? Quốc tử giám tế tiều, nhìn lại lịch sử cũng không có ai sánh bằng. Diệu bút sinh hoa, nơi đây văn nhân tài tử rất nhiều, xem hôm nay đều thấy sự kế thừa. Diệp công tử đối đáp thật tế tiều, ngươi có nghe thấy không? Nơi đây toàn là người tài giỏi. Câm miệng cho lão phu. Đỏ, vàng, lam, trắng, đám đầu xanh phô diễn. Quách tế tiều, của thật là nói hết chân lý trốn lầu xanh. Đấu thì cứ đấu cho đàng hoàng, làm gì mà chửi người ta. Tự sử tiểu y thi, trừ thánh nhân lưu danh. Hay lắm, tốt lắm. Thiên cổ tuyệt đối. Tiểu nô tài, mặc áo đông, cầm quạt hè, một bộ xuân thu, từng đọc chưa? Lão tặc hèn bọn, sinh miền Nam đến phương Bắc, củ cà rốt, có còn không? Xuân hạ thu đồng đối, Nam Bắc Đông Tây. Không ngờ tên này cũng khá thú vị. Thầy ơi thầy. Thầy, sao rồi thầy ơi? Làm gì đấy? Nhiều người đang nhìn kìa. Hiệp đầu này chắc là ta thắng rồi nhỉ? Ván đầu người thắng, nhưng ván thứ hai này để ta đấu với người. Không ngờ tên nhóc này lại tà môn thế. Cả quốc tử giám cũng không áp chế được hắn. Nhưng dù vậy, ngươi đừng hòng thoát khỏi Vũ Chỉ Sơn của bản công tử. Hôm nay nhất định cho các ngươi chết không nơi chôn. Tính là ngươi thắng một ván. Ván thứ hai này để ta đấu với ngươi. À, ngươi muốn so tài gì? Cái này, huynh đài có quen người này không? Đúng vậy. Người này là bậc thầy âm luật nổi tiếng, được mệnh danh là nhạc thánh đương thời. Nghe nói có lần hắn cày đàn trong rừng, tiếng đàn vừa vang lên liền kinh động vạn chim trong rừng bay lượn trên đầu hắn, lắng nghe tiếng đàn trời. Nếu vậy, Tiêu Hương Lâu chẳng phải chắc chắn thua sao? Không có cơ hội thắng, không có cơ hội thắng. Tiểu nữ mới học được một khúc, mời các vị lắng nghe. Không thể nào. Khúc nhạc trên đời này đều nằm trong lòng ta. Không ngờ lại có khúc nhạc tuyệt vời như thế. Sao ta chưa từng nghe qua? Khúc nhạc này rốt cuộc là ai sáng tác? Khúc này là do một vị phu nhân bị người Hồ bắt đi trong chiến loạn, trải qua 12 năm. Thái phu nhân sáng tác, một chương một tiếng vỗ, một tiếng vỗ một nỗi buồn, tổng cộng 18 tiếng vỗ, nên gọi là Hồ Gia Thập Bát Phách. Khúc nhạc bị ai não ruột, xé nát tâm can. Chắc hẳn lúc đó Thái phu nhân vô cùng đau buồn, mới có thể sáng tác ra khúc nhạc đau khổ như vậy. Công tử có thể hiểu được tiếng khóc than của Thái phu nhân trong khúc nhạc này. Chắc hẳn cũng là một người nặng tình. Tiêu Hương Lâu sau này sẽ tổ chức kể chuyện, trong đó có cả câu chuyện của Thái phu nhân. Nếu các vị hứng thú, xin mời đến xem. Khúc nhạc này công tử thấy thế nào? Thật hổ thẹn. Trước khúc nhạc này, tại hạ tự thấy xấu hổ. Ta nhận thua. Sao ngươi lại nhận thua? Vậy chẳng phải ta thật sự phải nhận một nữ tử Thanh Lâu làm mẹ nuôi sao? Chỉ một Thanh Lâu cũng chỉ biết chút ít thơ từ, chỉ là thứ tầm thường. Chỉ một Thanh Lâu cũng chỉ biết chút ít thơ từ, chỉ là thứ tầm thường. Xong rồi, Tiêu Hương Lâu này sợ là sắp bại rồi. Tại sao? Tiêu Hương Lâu chẳng phải đã thắng 2 trận rồi sao? Người này chẳng có chút tài học nào, tính tình phóng túng, nhưng lại rất giỏi ăn nói. Chỉ dựa vào cái lưỡi 3 tấc không thối kia, được tiên đế vô cùng yêu thích. Hễ có quan nào càn gián tiền đế, đều bị hắn dẫn kinh điển ra bác bỏ đến mức không còn gì để nói. Cũng giống như phiên bản cổ đại của mấy kẻ hay chửi bới trên mạng vậy. Vậy theo lão tiên sinh thế nào mới gọi là có tài? Bàn luận việc thiên hạ, tranh luận quốc sách mới là việc mà người đọc sách nên làm mới phải. Vậy thì chúng ta hãy tranh luận một phen, xem lão tiên sinh rốt cuộc có diệu kế trị quốc nào. Ta là trọng thần bên cạnh tiên đế, xung quanh ta toàn là những trọng thần của quốc gia. Ngươi chỉ là một tên nô tài. Bàn luận quốc sự với ta, ngươi xứng sao?
Của nhiên vừa mở miệng đã áp đảo người khác, lấy thế áp người. Lão tiên sinh nói vậy, tiểu nữ thân phận thấp hèn, tự nhiên không dám tranh luận với ngài. Nhưng Diệp Thần thì khác với chúng ta, hắn từ nhỏ đã lưu lạc đến nơi này, chưa từng tiếp xúc với những chuyện dơ bẩn nào. Không cho phép lão tiên sinh bác bỏ, không dám đối mặt với lão phu. Thế mà lại để một nữ nhân ra mặt nói giúp ngươi. Một đôi tay ngọc nghìn người gối, nửa điểm môi son, vạn người nếm. Đồ ti tiện như ngươi cũng dám ở trước mặt lão phu mà ồn ào, còn không cút xuống. Bên cầu gãy ngoài quán trạm, cô đơn nở rộ không chủ, đã là hoàng hôn lẻ loi sầu, thêm nữa gió và mưa. Không muốn tranh xuân, dù muôn hoa ghen ghét, rơi rụng thành bùn, nghiền thành bụi, chỉ còn hương thơm vẫn còn. Ta xin mạn phép cho rằng vị thế có phân chia cao thấp, đức hạnh thì không phân biệt giàu nghèo già trẻ. Xưa này có những kẻ văn nhân hủ bại, cũng có những người tài hoa hào hiệp. Lão tiên sinh có thấy đúng không? Lão tiên sinh có thấy đúng không? Rơi rụng thành bùn, nghiền thành bụi, chỉ còn hương thơm vẫn còn. Bị kẻ gian bức ép, rơi vào đầu xanh, đều là bất đắc dĩ. Sau này người đời khinh thường, nhưng các tỷ tỷ không được tự ti. Diệp Thần, ta đây. Người đời ai cũng thích sắc đẹp, chỉ có Diệp Thần này, trọng khí tiết của nàng, trên đời lại có cảnh đẹp như thế. Cho dù cánh hoa rụng rời, bị nghiền thành bùn đất, vẫn còn mãi hương thơm lưu lại nhân gian. Hai câu rơi rụng thành bùn, nghiền thành bụi, chỉ còn hương thơm vẫn còn, hay cho tiêu hương lâu. Tài học thiên hạ chỉ có một đấu, sợ rằng Diệp công tử một mình đã chiếm 8 đấu. Sau này chỉ cần ở trước mặt Diệp công tử, hoàn toàn không dám cầm bút làm thơ. Hỗn láo. Hôm nay văn nhân thiên hạ tụ hội ở đây, làm sao có thể ngồi nhìn các người kẻ hèn hạ làm hại nước. Ê lão già, ta để mặt người đấy. Thiên hạ hưng vong, mỗi người đều có trách nhiệm. Lúc thì nô tài, lúc thì hèn hạ, nhưng sao nào? Dù thân ở chốn phong trần, nhưng chưa hề quên lo cho nước. Sao không xứng bàn luận quốc sự với kẻ sắp chết như người? Hay cho câu thiên hạ hưng vong, dân phù hữu trách. Hay cho câu vị bị cảm vong yêu quốc. Nếu như ba tánh đại hạ đều như ngươi, còn lo đại hạ không cường thịnh sao? Còn lo sợ bị đại sở uy hiếp sao? Hay. Đại hạ ta cần những người đọc sách như Diệp công tử. Phong thái Diệp công tử quả thật như hồng mai giữa mùa đông, gió tuyết không thể lay chuyển, khiến người ta không khỏi kính phục. Sống giữa thời loạn lạc, chỉ có tấm lòng yêu quốc mà không có hành động gì, nói mạnh miệng chẳng phải khiến người ta cười chê sao? Ta hỏi ngươi, quốc khố đại hạ ta trống rỗng, ngoài không thể mở mang bờ cõi, trong không thể quốc thái dân an. Vì sao? Đại hạ hiện nay chẳng qua như là lòng bàn tay và mu bàn tay, chỉ là nỗi yêu ngoại hoạn. Ngoại hoạn là nước Sở. Từ khi khai quốc hoàng đế đến nay, khi đối đầu với Sở quốc, chưa từng có một trận đại thắng. Sở quốc năm nào cũng cướp bóc biên cương. Nay nhâm nhe đại hạ phồn hoa đã lâu, bá tánh quan trung hoang mang, lo sợ ngày nào đó bị đại Sở phá quan vong quốc. Một tên nô tài sao có thể có kiến thức này? Nội hoạn chính là quốc tặc. Triệu Tiểu Cao thao túng triều đình, gọi hiêu là ngựa, bách quan triều đình kết bè kết phái, thiên hạ bá tánh lầm than đã lâu. Cái họa này nếu không diệt trừ, thiên hạ sợ rằng có nguy cơ sụp đổ. Cậu gan, người dám bàn luận chuyện triều chính, người muốn chết, đừng lôi quốc tử giám của ta vào. Quốc tặc, quốc tử giám cũng vậy, chính là có kẻ như người chiếm giữ chức cao, có thể bồi dưỡng cho đại hạ được nhân tài nào chứ? Quốc tử giám mục dũng một chút, đại hạ mục dũng một mảng. Ngươi cái gì ngươi? Ngươi nói ta chỉ có lòng lo nước mà không có hành động gì. Vậy ngươi thì có hành động kinh thiên động địa gì không? Triệu Tiểu Cao hại thiên hạ đều biết. Vậy thì hạ xin hỏi lão tiên sinh có dám dần sớ tội Triệu Tiểu Cao? Nếu người dám, trận tranh luận hôm nay ta nhận thua. Công tử, ta sao lại có chút không hiểu gì cả. Triệu Tiểu Cao tên cầu tạp chủng đó nắm giữ triều đình, một tay che trời, việc này ai ai cũng biết, nhưng lại không một ai dám luận tội hắn. Bởi vì phàm là những người đã làm như vậy, cuối cùng đều không có kết cục tốt đẹp. Đây là sát chiêu rồi. Ta thì không dám, ngươi lại sao dám? Tại hạ có gì không dám? Thì ra Diệp công tử đã sớm chuẩn bị sẵn sớ luận tội rồi. Đây mới thực sự là không sợ sống chết, lo nước lo dân. Xin nhận tại hạ một lạy.
Tiên sinh, nhanh lên. Bị trúng độc rồi. Xem người có chết không. Rượu có độc. Người cái tên tiểu nhân bị ổi, dám bỏ độc trong rượu. Người muốn toàn bộ học từ đại hạ chúng ta bị tóm gọn hết sao? Diệp công tử, chuyện này là thật sao? Ngươi, hôm nay phải cho chúng ta một lời giải thích. Mọi người bình tĩnh, chuyện này nhất định là có hiểu lầm. Đợi điều tra rõ ràng, ta nhất định sẽ cho mọi người một lời giải thích. Giải thích? Mọi người đều biết, tất cả rượu trong kinh thành đều bị Tiêu Hương Lâu người mua hết. Chẳng lẽ là các thương gia rượu bỏ độc trong rượu sao? Chuyện vẫn chưa điều tra rõ. Vương công tử sao lại biết? Nhất định là rượu có độc, mà không phải thứ khác. Ngươi đừng đánh trống lảng, ngươi là gián điệp địch quốc. Chẳng lẽ đúng như Vương công tử nói, Diệp Thần thật sự là gián điệp trà trộn vào đại hạ sao? Mọi người đừng vội kết luận. Ta sẽ đi mời quan sai nha môn đến điều tra. Đến lúc đó mọi chuyện sẽ rõ ràng. Báo quan. Không cần. Người của quan phủ đã đến rồi. Ai báo quan? Đã xảy ra chuyện gì? Ta báo quan. Ta nghi ngờ người này bỏ độc vào rượu, khiến nhiều người sống chết chưa rõ. Hắn ta có thể là gián điệp của địch quốc. Bắt lấy. Các ngươi làm sao có thể bắt người bừa bãi như vậy? Bây giờ sự việc vẫn chưa điều tra rõ ràng, bằng chứng rõ ràng. Còn điều tra gì nữa? Không tránh ra, sẽ còn người như đồng bọn của phản tặc mà xử lý. Tránh ra. Chuyện này không liên quan đến cô ấy. Đừng bắt nhầm người. Vương công tử nói đúng. Tiểu nhân hiểu rồi. Nghe thấy chưa? Còn không mau tránh ra. Công tử. Thành Phù tỷ. Mau đưa đi, đưa đi. Dám chống đối ta, hôm nay nhất định phải cho ngươi chết không có chỗ chôn. Đi, chúng ta cũng đi xem tên gián điệp địch quốc này chết như thế nào. Nô tài láo xược, người có biết tội không? Tại hạ có tội gì? Đại nhân, tên này cứng miệng lắm. Tát 50 cái trước đã, không sợ hắn không thành thật. Không sai, Vương công tử quả nhiên thông minh. Người đâu? Tát. Dừng tay. Đại nhân, Diệp Thần từ nhỏ lớn lên ở Tiêu Hương Lâu, chưa từng rời khỏi nửa bước. Việc này là do Triệu đại nhân đích thân hạ lệnh. Bởi vậy có thể thấy Diệp Thần tuyệt đối không phải gián điệp của Sở Quốc. Mong đại nhân bình xét. Gián điệp nào lại viết hai chữ gián điệp lên mặt? Người Sở Quốc đã trà trộn vào Tiêu Hương Lâu giúp Diệp Thần cũng chưa biết chừng. Bằng chứng đâu? Người nói Diệp Thần là gián điệp, bằng chứng đâu? Cho dù hắn không phải gián điệp, thì việc hắn đầu độc học từ đại hạ bằng chứng rõ ràng. Đại nhân, đừng nói nhảm nữa, dùng hình. Quả nhiên là Diệp Thần hạ độc. Tiếc là trước đây ta còn thấy hắn tuấn tú. Nhìn nữ nhân này, nhìn là biết không phải người tốt. Còn cản trở chi huyện đại nhân xử án. Gì mà cản trở chi phủ đại nhân xử án? Người ta rõ ràng là có tình có nghĩa. Bây giờ sự việc vẫn chưa rõ ràng, sao có thể vội vàng kết luận? Đều nói gái lầu xanh vô tình, kép hát vô nghĩa. Nữ tử thanh lâu sao lại ra? 8 phần là đôi cầu nam nữ này đã sớm cấu kết với nhau. Thì ra là vậy. Ta đã nói sao nàng ta không tiếp khách. Thì ra là đã sớm với tên nô tài với nhau. Như vậy là có thể giải thích được. Vụ án bỏ độc vẫn chưa điều tra rõ ràng, sao lại nói bằng chứng xác thực? Việc ngươi giao phó, ta đã điều tra rõ. Cả kinh thành đều biết, tất cả rượu đều bị Diệp Thần độc quyền. Các thương gia rượu lớn sớm đã đưa rượu đến. Triều đại thi hội lần này, văn nhân mặc khách, toàn bộ quá trình chỉ có một mình ngươi, Diệp Thần, kinh qua không phải ngươi hạ độc. Chẳng lẽ rượu tự hạ độc mình sao? Công tử nói đúng. Theo bản quan thấy, không dùng đại hình hầu hạ, ngươi sẽ không thành thật khai báo. Người đâu? Lên hình. Đại nhân, ta tin tưởng con người của Diệp Thần. Việc này còn cần điều tra. Dân nữ nguyện dùng tính mạng của mình đảm bảo. Mong đại nhân hãy tạm giam Diệp Thần, sau đó đến Tiêu Hương Lâu điều tra. Như vậy nhất định sẽ sáng tỏ. Vô lễ. Ngươi chỉ là kỹ nữ, dám dạy bản quan xử án sao? Hơn nữa,
chỉ bằng ngươi cũng muốn bảo lãnh cho hắn. Ngươi quá đề cao bản thân rồi. Đại nhân, ta nguyện dùng tính mạng bảo lãnh cho Diệp Thần. Ta cũng vậy. Ta không nhìn nhầm chứ? Đây chính là kỹ nữ. Nếu có thể, ai lại muốn lưu lạc Thanh Lâu? Ta thấy câu nói của Diệp công tử, rơi dụng thành bùn, bị nghiền nát thành bụi, chỉ còn hương thơm như cũ, nói rất hay. Đây chính là điều Diệp Thần nói. Sống giữa hồng trần, nhưng không gãy chi khí. Những cô gái này có tiếng nói mạnh mẽ, còn hơn những gã đàn ngươi hồi hám kia. Có tình có nghĩa hơn nhiều. Ngươi chẳng phải cũng là đàn ngươi sao? Ngươi, liên quan gì đến ngươi? Ngươi rốt cuộc là người thế nào? Được rồi, các ngươi muốn làm loạn công đường sao? Người đâu? Người đâu? Đại nhân khoan đã. Sao vậy? Thừa nhận ngươi đã hạ độc rồi sao? Vậy cũng tốt. Tiết kiệm cho bản quan với ngươi, dùng nhiều thủ đoạn. Nếu đã vậy thì áp giải vào đại lao, chọn ngày xử trảm. Đại nhân, ta biết ai hạ độc. Chẳng phải là ngươi sao? Không, kẻ hạ độc chính là hắn. Ôi ta, đừng nói đùa nữa, đừng nói bậy. Đại nhân, chó điên cắn vậy thôi. Đúng. Người đâu? Dùng hình. Dừng tay. Lại là ai dám không coi bản quan ra gì? Hết lần này đến lần khác làm gián đoạn bản quan xử án. Người đâu? Mặc kệ là ai, đánh 50 đại bản trước để làm gương. Tên cầu quan, ngươi hãy nhìn cho rõ. Phủ công chúa. Đúng vậy, theo lệnh của công chúa, đặc biệt đến đây tham dự phiên tòa. Đại nhân, ngài phải xét xử công minh. Đó là điều đương nhiên. Tên tiểu tử này lại có quan hệ với phủ công chúa. Vương công tử lại dám không báo cho ta biết trước, suýt hại chết ta. May mà chưa dùng hình. Hắn chỉ là một tên nô tài, sao lại có liên quan đến phủ công chúa được? Đại nhân, ngài đừng nhầm lẫn. Tiếp tục xét xử. Ngươi nói, ngươi có bằng chứng, có thật không? Đương nhiên. Thưa đại nhân, dù là người của phủ công chúa ở đây, cũng không thể oan sai cho người khác phải không? Khi làm việc xấu, nhất định sẽ hoảng loạn, thì nhất định sẽ mắc sai lầm. Vừa đúng lúc, ta ở trong kho tìm thấy một miếng ngọc bội. Đây là ngọc bội của hạ nhân trong phủ ngự sử vương. Đây, ngươi không phải nói ngươi chưa từng đến kho sao? Vậy tại sao trong kho lại tìm thấy ngọc bội của ngươi? Ta, mau khai thật ra. Thưa đại nhân, tiểu nhân đều là... Thưa đại nhân, tiểu nhân luôn ghen tị với Diệp công tử, nổi bật, nên mới phạm phải chuyện như thế này. Tên vô lại này lại dám phạm phải chuyện tày trời này. Người đâu? Đưa hắn vào đại lao, chọn ngày xử trảm. Ta tưởng ngươi khá hơn rồi chứ. Biết cách đổ tội rồi, kết quả lại đầu voi đuôi chuột, còn mất một tên tay sai. Tiểu vương, sao ngươi vẫn kém cỏi thế? Lần này coi như người may mắn, lần sau ta nhất định giết người. Người không muốn biết ta lấy ở đâu ra cái thẻ thân phận ở vương phủ của người à? Tìm cách lấy thẻ thân phận trên người hầu cận của vương công tử, đừng để bị phát hiện. Làm, được không? Tin ta đi, mạng ta giờ nằm trong tay tỷ rồi. Ta nhất định làm được. Kẻ tầm thường ở triều đình, người tài giỏi ở nhân gian. Nào, Diệp công tử, ta kính ngươi một ly. Nay triều đình bị Triệu Tiểu Cao thao túng, cần những người tài giỏi như Diệp huynh để thay đổi tất cả. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, trong buổi tiệc thơ rượu, Diệp huynh dám nói thẳng Triệu Tiểu Cao hại đức hại dân, không sợ đó nghe được sao? Ngươi nhìn kỹ lầu Tiêu Hương này, người nào trong lầu này mà không bị Triệu Tiểu Cao hại đến nhà tan cửa nát, thân bại danh liệt, thù hận chất chồng như núi, không sợ thêm một chuyện này. Nhưng sau hôm nay, mọi người sợ uy quyền của Triệu Tiểu Cao, không dám bước chân vào lầu Tiêu Hương nữa. Vậy những nỗ lực trước đây của Diệp huynh không phải là uổng phí sao? Triệu Tiểu Cao có thể bịt miệng lưỡi thiên hạ,
nhưng không thể dập tắt ngọn lửa căm phẫn trong lòng dân. Chẳng lẽ Diệp huynh muốn làm tấm gương cho các học giả thiên hạ? Thông minh. Đợi đến khi chuyện hôm nay chuyển ra ngoài, Tiêu Hương lâu của ta sẽ trở thành nơi duy nhất trong chốn quan trường ông trọng này. Sau này chỉ cần Tiêu Hương lâu dự hội, liền có thể chứng minh bản là người chính nghĩa, chứng minh bản thân không sợ cường quyền. Ngươi nói xem lúc đó còn sợ không có ai đến sao? Đây cũng là kế bất đắc dĩ, chỉ cần Tiêu Hương lâu quật khởi nhất định sẽ dẫn đến sự chú ý của Triệu Tiểu Cao. Chỉ có lôi kéo dư luận mới có thể tạm thời tự bảo vệ mình. Mấy hôm trước Tiêu Hương lâu tổ chức thi hội, vị Diệp công tử kia nổi tiếng khắp kinh thành, rượu của chúng ta cũng bán hết sạch. Nhưng vì thế mà đắc tội với Triệu thừa tướng, sợ rằng việc buôn bán sau này sẽ không còn nữa. Sẽ bỏ hợp đồng là được rồi mà. Tại hạ tuy chỉ là một thương nhân, nhưng ta cũng biết lễ nghĩa liêm sỉ. Diệp công tử ở chỗ chúng ta, những lời nói ra rất được lòng dân. Ta khuyên ngươi đừng làm kẻ thay đổi thất thường. Vậy chúng ta cứ chờ mắt nhìn thối trong kho hay sao? Đợi đã, ta thấy cái tên Diệp thần này cũng không phải dạng vừa đâu. Biết đâu đấy, vẫn còn cơ hội. Cứ coi như chúng ta đã công hiến cho đại hạ quốc đi. Đây chẳng phải là Tiêu Hương lâu nổi tiếng khắp kinh thành gần đây sao? Sao ế ẩm thế này? Nghe nói trong Tiêu Hương lâu xuất hiện một bậc đại hiền trăm năm khó gặp. Giữa bản dân thiên hạ dám chỉ thẳng mặt thừa tướng Triệu Tiểu Cao là quốc tặc. Giờ ai cũng sợ bị liên lụy. Trên đời này lại có bậc hiền tài như thế. Nếu không được cùng người ấy nâng chén trò chuyện, uống cho thỏa thích, há chẳng phải uổng phí một chuyến đi sao? Cô nương, rượu đâu? Thời buổi này, ngay cả nói lời thật cũng không được nữa sao? Vậy ngươi muốn kiếm sĩ làm gì? Chúng ta nhiều người thế này, chẳng lẽ tên gian tặc đó có thể giết hết chúng ta được sao? Đúng vậy. Tên gian tặc đó dám làm, chẳng lẽ lại sợ người ta nói sao? Đi, vào uống rượu thôi. Đi nào. Công tử của là đại tài, quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của huynh. Ngọn lửa này đã được huynh thắp lên rồi. Sợ là từ nay về sau trong kinh thành này, nơi tụ hội của văn nhân mặc khách, ngoài Tiêu Hương lâu ra, sẽ không còn nơi nào khác nữa. Ta nói này, ngươi ở chỗ ta mấy ngày rồi, vẫn chưa đi, định bám giết lấy chỗ này luôn phải không? Lúc không có khách, ta vẫn luôn tra tiền ở đây mà. Tiêu Hương lâu các ngươi lại đối đãi với khách như vậy sao? Nhưng vấn đề là ngươi ở chỗ ta mấy ngày rồi, mà chưa từng gọi một cô nương nào. Ngươi là khách kiểu gì vậy? Tiêu Hương lâu của ngươi sau này, ngày nào cũng đông nghịt, nói kiếm bộ tiền cũng không hoa. Sao cứ nhăm nhe mấy đồng bạc lẻ trong túi ta? Ta nói cô giả trai đến đây, rốt cuộc muốn làm gì thì nói thẳng ra. Ngươi đã phát hiện ra rồi. Đây là lầu xanh. Với nhãn lực của các tỷ tỷ, là nam hay nữ, chẳng lẽ còn phân biệt không được sao? Ngươi hèn hạ, ngươi vô sỉ, đồ lưu manh. Cô có gì thì nói thẳng, đừng vòng vo. Bản cô nương chính là lấy tài hoa của ngươi. Nhà ta trong triều cũng có chút thực lực. Nhìn ngươi hảo nam nhi, cam tâm chịu nhục ở lầu xanh này. Sao nào? Không bằng đi theo bản cô nương, thành tựu đại nghiệp như thế nào? Cô nghĩ ta muốn làm nô tài mãi mãi sao? Đó chẳng phải không còn cách nào sao? Năm đó Triệu Tiểu Cao đích thân, ngay cả đại hạ đương triều không thể từ tay Triệu Tiểu Cao chụp ta ra, huống chi là cô. Vậy được, chỉ cần cô chuộc được ta, ta sẽ đi theo cô. Lời này là thật. Thật. Nếu cô có bản lĩnh đó, chuộc thân cần bản lĩnh gì? Chẳng phải có đủ bạc là được rồi sao? Không đúng, giáo phường ty trực thuộc triều đình, quan hệ không đủ cứng, không dễ dàng cho chuộc thân. Thử thách đây nhất định là Diệp huynh đang thử thách ta. Diệp công tử yên tâm, nhà ta cũng có chút thực lực đấy. Đừng nói là hạng người làm việc vặt như ngươi, kể cả Hoa Khôi. Không được. Hoa Khôi cũng không được. Nam nhi không thể bị nữ sắc mê hoặc. Vậy cô cố lên nhé. Ta rất lạc quan về cô đấy. Vương công tử chó má gì chứ? Cha hắn chẳng qua chỉ là lang trung lệnh, dưới trướng Triệu tiểu hầu chỉ là con chó dữ thôi. Hắn còn tự tin có thể chuộc thân cho Hoa Khôi, bản công chúa thân phận ngàn vàng. Chẳng lẽ không phải chỉ một câu nói là xong sao? Vừa hay để Diệp công tử xem thử bản lĩnh của bản công chúa. Diệp công tử yên tâm, ta sẽ đi giải quyết việc này. Cứ yên tâm, trên đời này nếu ta không làm được việc này thì sẽ không ai làm được. Đồ ngốc. Cha phải làm chủ cho con. Tên nô tài đó, hắn hại con, nhận gái lầu xanh làm mẹ nuôi. Còn cả cậu đàn lớn lên cùng con từ nhỏ cũng bị hắn hại. Giờ cả đám công tử bột trong kinh thành đều đang cười nhạo con. Đúng vậy, lão gia. Công tử chỉ là đi chơi với Hoa Khôi, tên nô tài đó lại trăm phương ngàn kế cản trở,
Cứ tiếp tục thế này, danh dự của ngài sẽ mất hết. Được. Được lắm Tiêu Hương Lâu. Dám làm nhục lão phu như vậy. Các người đứng dậy đi. Lùi xuống. Vâng. Chuyện này các ngươi đừng nhúng tay vào nữa. Ta sẽ tự mình xử lý. Đến lúc đó ta sẽ cho tên nô tài đó gãy chân, mang về nhà cho con xả giận. Cha, đến lúc đó người đừng ra tay quá nặng. Cha đừng giết hắn. Đến lúc đó con muốn hành hạ hắn. Yên tâm đi. Cha nhất định sẽ làm con hài lòng. Cảm ơn cha. Hắn ta thật sự trước mặt mọi người đã giáng chức Triệu Tiểu Cao thành quốc tạp. Hắn ta thật sự có tài năng đến vậy sao? Chỉ có hơn chứ không kém. Ồ. Ồ. Tài năng lớn như vậy. Chỉ ồ một tiếng. Con gần ra làm gì? Ra lệnh đi, bảo lễ bộ thả người, cho hắn quan cao lộc hậu. Không được. Ngươi nói bậy. Ngươi đường đường là bậc quân vương, ngươi lại không làm được. Hắn là con trai duy nhất của Trấn Bắc Vương. Năm đó Triệu Tiểu Cao mê hoặc tiên đế, vụ oan giá họa cho Trấn Bắc Vương. Trấn Bắc Vương bị chu di cửu tộc. Diệp Thần này lại sống sót. Nhưng hắn bị đánh vào tiện tịch, trở thành nô tài vĩnh viễn. Muốn chuộc Diệp Thần ra, sợ rằng phải có Triệu Tiểu Cao gật đầu. Khó trách hắn có học thức như vậy. Nhưng chuyện này không còn chút khoảng trống nào sao? Ngay cả Hoàng huynh ngươi cũng không được. Mà khế ước bán thân của Diệp Thần lại ở trong tay Triệu Tiểu Cao. Hơn nữa toàn bộ binh quyền kinh thành đều nằm trong tay hắn. Ngươi nói xem, hắn, Triệu Tiểu Cao, có nghe lời Hoàng huynh ta không? Vậy phải làm sao? Ngươi làm như thế này. Trước tiên hãy che giấu thân phận, tiếp xúc với hắn nhiều hơn. Che giấu thân phận, hỏi kế rồi quay lại, báo lại cho ta. Như vậy chẳng phải được rồi sao? Ta đường đường là công chúa đại hạ, lại phải chủ động tiếp cận hắn. Còn phải che giấu thân phận. Đúng rồi, còn phải định nọt hắn. Chẳng phải ta đang quỳ xuống xin cơm sao? Đại sự quốc gia sao người có thể nói là xin cơm chứ? Hỏi kế không có gì đáng xấu hổ. Xấu hổ, rất xấu hổ. Ta đường đường là công chúa một nước, chưa từng mất mặt như vậy. Vậy chấm ban cho người một đạo thánh chỉ, để hắn làm phò mã. Như vậy sẽ không mất mặt nữa. Diệp Thần, sao cô lại đến nữa rồi? Sao vậy? Cho dù ta không gọi cô nương, tiêu xài chút rượu, nghe chút tiểu khúc cũng được chứ. Nào có đạo lý đuổi khách ra ngoài. Được rồi, chuyện này ta không nhắc nữa. Việc chuộc thân cho ta làm đến đâu rồi? Cái này, Diệp công tử, thân phận hơi đặc biệt. Ta vẫn thích một số người. Mấy hôm trước còn thể thốt, kiểu như coi trời bằng vung. Dưa chuột. Ngươi làm gì với cổ dưa chuột vậy? Vật này rất quan trọng. Mau bỏ xuống. Quan trọng thì đã sao? Không được chạm vào. Dù ta không thể giúp Diệp công tử thoát khỏi vũng lầy này, nhưng ở kinh thành này ta cũng có chút thế lực. Có ta bảo kê ngươi, Lý công tử nào đó, Vương công tử gì đó đều là dám chó. Hừ, ta bảo đảm ngươi ở kinh thành này tung hoành ngang dọc. Cô cứ thế mà ăn nó. Đúng vậy thì sao? Ngươi không keo kiệt vậy chứ? Ta thôi bỏ đi. Cô thật sự không bảo kê nổi đâu. Coi thường ta. Có phải coi thường ta không? Chuyện này thật sự là hơi bất ngờ. Tin ta đi, Diệp công tử, hãy tin ta thêm lần nữa. Nghe ta khuyên một câu. Vùng nước này rất sâu, cô còn trẻ, thật sự không bảo kê nổi đâu. Diệp công tử yên tâm, ta nắm chắc được. Không, cô thật sự không nắm chắc được đâu. Nô tài đâu? Mau đến lĩnh chết. Thật là đang buồn vụ. Lại có gối đến, đợi hắn lâm vào đường cùng, bản công chúa sẽ ra mặt giải quyết. Chẳng phải sẽ khiến tên nhóc này tin ta có thể bảo kê hắn sao? Cũng để hắn biết tầm quan trọng của bản công chúa. Ây ra, Diệp công tử, vị khách không mời mà đến này hình như là tìm ngươi. Có vẻ không thân thiện lắm. Quan nhân bớt giận, ta là chủ quán này. Xin hỏi là tên tiểu tư nào đắc tội với quan nhân vậy? Ngươi là cái thá gì? Cũng dám làm ồn ào trước mặt bổn quan.
Tên nô tài đó nếu còn trốn không ra, bổn quan sẽ bắt hết tất cả mọi người, giải về thiên lao. Dì Kim, dì có sao không? Ta không sao. Hắn ta nhắm vào người đấy. Ngươi phải cẩn thận, ta biết rồi. Dì lên nghỉ ngơi đi. Ngươi chính là tên nô tài làm nhục con trai ta. Ngươi là Vương Ngự Sử. Của Nhiên hổ phụ sinh hổ tử. Con trai phế vật, cha cũng chẳng ra gì. Của Nhiên miệng lưỡi sắc bén, nhưng đợi chút nữa ta sẽ nhổ hết răng người, từng cái một, rồi xem ngươi còn nói được những lời này không. Mau lên, đánh gãy chân hắn, giải về đại lao từ từ xử lý. Rõ. Khoan đã, ngươi còn gì để nói? Không biết ta phạm tội gì? Ngự sử đại nhân lại điều động nha dịch ở ngay kinh thành này. Ta nói ai có tội thì kẻ đó có tội, không có tội cũng thành có tội. Ồ, đây chính là Chân Thiên Tử đấy. Ngự sử đại nhân chẳng lẽ không sợ bị trị tội? Thật sự là không coi vương pháp ra gì sao? Trị tội? Nực cười. Hiện nay tại đại hạ quốc này, bản quan đã quyền cao chức trọng, còn ai dám trị tội ta? Ta biết người thế lực lớn, nhưng nếu ngươi thật sự muốn động đến ta, ta khuyên ngươi tốt nhất nên về hỏi chủ nhân của ngươi, Triệu Tiểu Cao, Triệu Vĩnh Tướng. Ta chỉ là một tên nô tài, chết thì chết. Chỉ là một tên nô tài, chết thì chết. Nhưng ngự sử đại nhân thân phận tôn quý, đến lúc đó đừng chôn theo ta một tên nô tài. Hay là nói ngươi đã chuẩn bị sẵn sàng đồng quy vu tận rồi sao? Ngươi có ý gì? Ngươi vẫn nên quay về thỉnh thị Triệu thừa tướng. Ngay cả Triệu thừa tướng nhà ngươi cũng không dám động đến ta. Ngươi cũng xứng sao? Hoang đường. Ngươi nghĩ rằng dùng lời ngon tiếng ngọt ta sẽ thả ngươi sao? Ngươi đâu? Trói hắn lại. Vâng. Người trong lòng có sấm sét mà, mặt vẫn như hồ nước phẳng lặng, có thể bái làm thượng tướng. Hay lắm. Bây giờ nếu ta có chuyện gì, cả thiên hạ sẽ biết là do Triệu Tiểu Cao gây ra. Là ta nói chưa đủ rõ ràng, hay trình độ giả vờ của ta giảm xuống rồi? Đồ lỗ mãng, đúng là đồ lỗ mãng. Khoan đã, hôm nay người này người không động được, là tên nào không biết điều. Muốn chết sao? Công. Công cái gì? Vương Ngự Sử, người thật to gan. Công chúa sao lại xuất cung, còn xuất hiện ở Thanh Lâu này? Xem ra tin đồn tên nô tài này và công chúa có gian tình là sự thật. Tát 50 cái rồi cút ra ngoài. To gan. Con này, người biết đại nhân nhà ta là ai không? Dám đối với đại nhân nhà ta hỗn xược. Ta thấy người chán sống rồi. Đại nhân, xin hãy ra lệnh. Chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, ta sẽ lập tức áp giải hai tên cầu nô tài không biết trời cao đất dày này về thiên lao. Không nghe thấy vị đại nhân kia nói gì sao? Còn không mau thi hành. Không ra tay nữa, ta lột ra các người. Đại nhân. Đại nhân, còn gì dặn dò nữa không? Cút đi. Tạ ơn đại nhân. Sao nào, ta đã nói ta có thể bảo vệ ngươi rồi mà. Nhưng mà ngươi cũng gan lắm, chẳng sợ gì cả. Đỡ ta một chút. Chân tê rồi. Hỗn xược. Ai bảo ngươi đi tìm tên nô tài đó gây chuyện hả? Đại nhân thứ tội, thật sự là quyền tử bị sỉ nhục. Hạ quan nhất thời không nhịn được nên mới. Năm đó lão phu tiêu diệt toàn bộ trấn Bắc Vương phủ, chỉ để lại tên tiểu xúc sinh đó. Chính là muốn hắn sống một cuộc đời hèn mọn, làm mất mặt trấn Bắc Vương. Không ngờ hắn lại có thủ đoạn này, giờ lại còn liên lụy đến công chúa. Vậy tại sao đại nhân không để thuộc quan thay ngài trừ khử hắn? Ngu xuẩn, thật là ngốc không tả nổi. Tên xúc sinh đó làm cái buổi thơ kia đã nổi danh thiên hạ. Bây giờ người tài trong thiên hạ đều đang nhìn. Lúc này mà động đến hắn, chẳng lẽ người muốn lão phu đắc tội với cả giới sĩ Lâm sao? Muốn động hắn thì phải trước tiên Tiêu Hương Lâu giải quyết xong. Đại nhân anh minh. Tiêu Hương Lâu của đại hạ này rốt cuộc là chuyện gì? Hoàng thượng bớt giận. Tiêu Hương Lâu kia không biết vì sao đột nhiên nổi lên,
Nghe nói doanh thu một tháng của nó có thể bằng cả thuế của đại hạ một tháng. Chỉ một cái kỹ viện mà lợi nhuận như vậy. Nếu đại chu ta cũng có một kỹ viện như vậy thì tốt biết mấy. Bệ hạ, việc này có gì khó đâu. Ồ, nếu chúng ta có thể làm rõ bí mật trong đó, chẳng phải là có thể mở ở Đại Chu vô số Tiêu Hương lâu sao? Nếu đã vậy, chấm sẽ lệnh cho người dẫn các cô nương của Vạn Hoa lâu đến Tiêu Hương lâu của đại hạ, làm rõ. Tốt nhất là học hết về. Chấm trọng thường, nô tài tiếp chỉ. Mẫu hậu hiện bị giam lỏng đã nhiều tháng. Việc triều chính thật sự không giúp được gì. Mọi việc ngươi làm nhất định phải cẩn thận. Đều tại mẫu hậu không biết cách lấy lòng phụ hoàng. Mẫu hậu, gần đây ở đại hạ có một kỹ viện tên là Tiêu Hương lâu nổi danh thiên hạ. Còn sẽ đến đại hạ, nhất định sẽ mang về cho mẫu hậu thứ khiến phụ hoàng vui lòng. Nước ta và đại hạ liên kề. Nay đại hạ có Tiêu Hương lâu, chắc chắn chẳng bao lâu nữa quốc lực đại hạ sẽ tăng mạnh. Sợ là đến lúc đó cống phẩm của chúng ta lại phải tăng thêm vài phần. Không biết kỹ viện đó rốt cuộc làm thế nào mà lại lợi hại như vậy. Nay con đường tơ lụa đã đứt, chúng ta phải cùng các nước Trung Nguyên thiết lập lại quan hệ. Kỹ viện như Tiêu Hương lâu của là không tồi. Hay là mẫu hậu, con sẽ đưa các kỹ nữ Tây vực của chúng ta đến đại hạ học nghệ. Đợi họ học xong, con sẽ đưa họ trở về. Khi đó biết đâu chúng ta cũng có thể thu hút các thương nhân tứ phương. Cũng chỉ có thể như vậy. Giờ Tiêu Hương lâu nổi danh thiên hạ, tiền vào như nước, đều nhờ công tử cả. Vậy phần thưởng đâu? Ngươi chẳng phải đang hưởng phần thưởng của ta sao? Được rồi, ta cũng đã cứu các tỷ muội khỏi lửa nước. Chỉ bắt ra thôi thì sao đủ. Vậy ngươi muốn phần thưởng gì? Ta chưa chuẩn bị sẵn sàng. Ngươi cho ta thêm chút thời gian. Bảo tỷ hôn ta một cái. Còn cần chuẩn bị gì nữa? Chỉ hôn một cái đơn giản vậy thôi sao? Không thì tỷ tưởng ta muốn làm gì? Người vô lại, chỉ giỏi bắt nạt ta. Thôi nào nhanh lên. Đợi đã, có người đến kìa. Hai người đang làm gì vậy? Mọi người cứ nói chuyện tiếp đi, ta đi trước đây. Ê, không phải sao cô lại đến nữa rồi? Sao ta lại không được đến? Ta nói cô nè, suốt ngày giả trai đến lầu xanh của ta làm gì? Không đúng. Cô chắc không phải có sở thích đặc biệt nào đó chứ? Này ta nói cho cô biết, hoa khôi là của ta. Đừng hỏng. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ta đến tìm ngươi là có việc chính sự. Khoan đã, ngươi thích hoa khôi à? Hoa khôi thì có gì hay ho. Cô ấy có gì thì ta cũng có. Thứ cô ấy không có thì bổn tiểu thư cũng có. Ngươi dám cười nhạo bổn tiểu thư? Không được cười. Hàng to thì có gì hay. Thích hàng to đều là đám đàn ông không có phẩm vị. Ngươi đợi lát nữa vào phòng với ta, có chuyện muốn nói với ngươi. Nói chuyện thì nói chuyện. Cô đừng có ý đồ gì với ta đấy. Cho dù cô có được thân xác của ta, cũng không chiếm được trái tim ta. Việc này trọng đại, phải thận trọng. Đi. Có chuyện lớn xảy ra rồi sao? Tỷ, không thể do dự nữa. Tỷ không chủ động lên, tiểu sắc lang sẽ bị người ngoài chiếm mất. Diệp Thần có tài học và học vấn uyên thâm. Lầu xanh tầm thường không thể giam cầm hắn lâu được. Chỉ cần ta có thể ở bên hắn một khoảng thời gian, ta đã mãn nguyện rồi. Hào tỷ của ta, tỷ phải biết, đàn ông xuất sắc như Diệp Thần, tỷ không chủ động, người ngoài sẽ chủ động. Tỷ nhất định phải nắm chặt lấy. Chuyện gì xảy ra vậy? Người có phát hiện ra không? Gần đây trong kinh thành, đặc biệt là trong tiểu lâu của ngươi, thấy rất nhiều người lạ. Người lạ? Không phải chính là cô sao? Làm sao có một người con gái ngày nào cũng đến tiểu lâu của ta? Người nghiêm túc lên. Đúng vậy. Gần đây, tiểu lâu của ta của thật có rất nhiều gương mặt lạ. Thậm chí nhiều người trên người đều có đặc điểm của ngoại tộc. Người cũng biết, nhà ta trong triều đình cũng có chút thế lực. Gần đây theo điều tra của Kim Mô Vệ, 36 nước lớn nhỏ xung quanh cả các ngành nghề tiểu lâu đều nghe nói đến tiểu lâu của ngươi. Thành danh một đêm đã trở thành câu chuyện trong lòng các văn nhân mặc khách. Tất cả đều kinh ngạc và lên đường đến đại hạ ta, chuẩn bị học lén mô hình kinh doanh của ngươi. Hả? Đường xa xôi, đường xa vạn dặm, nguy hiểm rình rập. Chỉ dựa vào bọn họ, người cũng biết
Từ khi tiểu lâu của ngươi thành danh một đêm, mỗi tháng nộp vào quốc khố số lượng bạc trong toàn kinh thành đều đứng đầu. Các nước khác chắc chắn là đỏ mắt rồi. Vậy ý cô là bọn họ đến đây để họp lén? Vì vậy, bệ hạ dự định phái một đội quân ngày đêm canh giữ tiểu lâu của ngươi. Không biết ngươi nghĩ sao? Không được. Đây là ký viện. Ký viện. Cô để một đội binh lính đóng quân ở đây. Ta còn làm ăn gì nữa? Ta cũng đã cân nhắc đến điều này, đặc biệt đến hỏi ý kiến của ngươi. Yên tâm đi. Nếu bọn họ muốn học, chúng ta có thể làm nhượng quyền thương hiệu. Đến lúc đó, mở chi nhánh của chúng ta đến quốc gia của họ, lại phái người của chúng ta đi làm quản lý. Như vậy mỗi tháng không chỉ có phí nhượng quyền mà còn có thể nhận được tiền hoa hồng. Hơn nữa quản lý được phái đi còn có thể giúp chúng ta tìm hiểu tin tức. Một công đôi việc. Nhượng quyền thương hiệu chưa từng nghe đến. Cái gì thế? Cái này sau này sẽ giải thích cho cô. À đúng rồi, nhà cô có cách nào tâu lên thiên tự không? Chắc cũng gần được. Ồ, tốt lắm. Cơ hội ngàn vàng. Có nghĩ cách thuyết phục hoàng thượng ban chiếu chỉ cho tất cả những ai đến Tiêu Hương lâu chúng ta đều do chúng ta tiếp đón và truyền dạy mô hình kinh doanh, đảm bảo mỗi người đến đây sau khi trở về đều có thể mở ngay một Tiêu Hương lâu. Như vậy cũng có thể thể hiện khí độ của đại hạ ta. Tuy không hiểu nhưng cảm thấy lợi hại thật. Việc này nếu thành, sau này sẽ không còn là kiếm tiền từng đồng nữa, mà là kiếm tiền triệu bạc. Một mình ta có thể sánh ngang cả quốc khố đại hạ. Người yên tâm, kế sách hay như vậy, ta nhất định sẽ tâu lên hoàng thượng. Hoàng thượng chắc chắn sẽ chấp thuận. Tốt quá, hay lắm. Ta thật thông minh. Sao vậy, cô còn việc gì nữa không? Anh Nhi à, muội hãy nhớ kỹ, Diệp Thần, người này không những có tài năng bút lạc kinh phong vũ, thơ thành quỷ thần khóc, mà còn có tài kinh bằng tế thế, trị quốc. Nhân tài như vậy, nếu muội thật sự thích hắn, ra tay phải dứt khoát, phải quyết định thật nhanh. Ra tay phải dứt khoát, một đòn phải định đoạt cục diện. Cô đang lẩm bẩm cái gì vậy? Đừng mà. Ta sẽ la lên. La đi, la đi. Ngươi càng la to, ta càng hưng phấn. Ngươi yên tâm, ta sẽ chịu trách nhiệm với ngươi. Chúng ta cùng ngắm trăng nào. Ta đoán tối nay trăng tròn lắm. Ê, mặt ngươi sao thế? Đấu chi đấu dũng với kẻ xấu. Xong rồi. Thật sự bị cô gái đó cướp mất rồi. Người ta là gái nhà lành đàng hoàng. Ta biết làm sao. Thế còn tỷ? Tỷ với tên háo sắc đó là sao? Tưởng chúng ta không biết à? Tỷ mà không chủ động thì đến nước canh cũng không có mà húp. Nhưng ta biết làm sao. Đi tìm hắn. Đi tìm hắn. Đúng, đi tìm hắn. Được, đi tìm hắn. Sở Thanh Thu, người nhất định làm được. Ai vậy? Thanh Thu tỷ, bếp còn nấu canh. Ta mang cho người một bát, bồi bổ cơ thể. Mặt ngươi sao vậy? Bị kẻ gian xảo đánh lén. Sao lại bất cẩn vậy? Mau uống canh đi. Cảm ơn Thanh Thu tỷ quan tâm. Đây là canh thập toàn đại bổ, xúc tín hổ, bổ khí huyết tình khí. Ngươi uống nhiều vào. Tỷ nói gì cơ? Canh gì vậy? Thập toàn đại bổ, xúc tín hổ à? Xúc tín hổ. Cho ta uống cái này làm gì? Ta sợ lát nữa ngươi lao lực quá độ. Lao lực quá độ. Ta. Tỷ muốn làm gì? Muốn, ngày mai được không? Cho ta nghỉ một đêm thôi. Chỉ một đêm, không được. Đừng sợ.
Đều qua rồi, ta sẽ chịu trách nhiệm với ngươi. Dù có chuyện gì ta cũng sẽ ở bên ngươi. Ngươi yên tâm, ta không phải người hay ghen. Ta sẽ không tranh vị trí chính thất với cô ấy. Được ở bên ngươi, ta đã mãn nguyện rồi. Thì ra, ngươi không thích ta. Ta tất nhiên là thích tỷ. Nhưng hiện tại ta đang mang mối thù báu. Tương lai khó đoán. Sao dám lôi tỷ vào đây? Ta hứa với tỷ, đợi mọi chuyện lắng xuống, chúng ta sẽ thành thân được không? Vậy cô ấy thì sao? Cái đó, nếu ta nói giữa ta và cô ấy chỉ là một tai nạn thì tỷ có tin không? Thật đấy, tỷ phải tin ta. Ta chưa từng lừa tỷ. Tạm thời tin ngươi. Tiểu sắc lang, tối qua biểu hiện được khá lâu, xứng đáng được thưởng. Hết rồi. Một giọt cũng không còn. Thật sự sắp bị bắt kiệt rồi. Cứu mạng. Gần đây, 36 nước lân cận đều phái người đến các lầu xanh để học hỏi. Các ái khanh có kế sách gì không? Tâu bệ hạ về Tiêu Hương lâu, thần cũng đã nghe nói. Thần đề nghị lập tức phái Kim Ngô vệ chạm sát những kẻ tiểu nhân này ngay tại chỗ để uy hiếp Trư quốc. Thần cùng tán thành. Nếu như vậy, vậy thì Hoàng huynh khoan đã. Ta cho rằng nên để những kẻ đến trộm nghề này trực tiếp đến Tiêu Hương lâu, do Tiêu Hương lâu tiến hành thu phí đào tạo thống nhất. Cuối cùng, các tiểu lâu các nước lấy nghĩa nhà phân phối độc quyền trở về nước mình. Do Tiêu Hương lâu sắp xếp một nhân viên làm quản lý cửa hàng. Việc trang trí của các nhà phân phối độc quyền này, việc chọn địa điểm tuyển dụng, tất cả đều do quản lý cửa hàng quyết định. Như vậy, không chỉ thể hiện khí độ của nước ta, mà còn có thể giúp quốc khố quốc gia tăng thêm thuế thu nhập. Mưu kế của công chúa rất hay. Chờ khi ngành công nghiệp Tiêu Hương lâu lan rộng khắp thiên hạ, ngành công nghiệp tiểu lâu thiên hạ chắc chắn sẽ do đại hạ chúng ta làm chủ. Tiêu Hương lâu chẳng phải đã trở thành vua của ngành công nghiệp tiểu lâu hay sao? Điều này đủ để lưu danh sử sách rồi. Lợi ích không chỉ có vậy đâu. Các vị đại nhân có thể suy nghĩ kỹ. Nếu mỗi quốc gia đều có Tiêu Hương lâu làm mắt tuyến của chúng ta, đại hạ chúng ta chẳng phải ngồi nhà cũng có thể nắm bắt được tình báo các nước hay sao? Việc này có lợi cho quốc gia và nhân dân. Công chúa điện hạ tài trí hơn người, là bậc hiền tài của quốc gia. Công chúa, mưu kế hay này thật sự là do người nghĩ ra sao? Đúng vậy, chính là bổn công chúa. Tốt. Nếu vậy, kế sách của công chúa rất hay. Ban thưởng vạn lượng vàng, chấm sẽ hạ chỉ ngay. Các ái khanh phối hợp với cấm vệ quân thực hiện. Lui chiều, bệ hạ khoan đã. Ái khanh, còn việc gì nữa sao? Chẳng lẽ cho rằng kế sách của công chúa có chỗ nào không ổn sao? Không phải. Kế sách của công chúa hoàn mỹ. Chỉ là thần cho rằng Tiêu Hương lầu không xứng đại diện cho đại hạ tiếp đón các nước. Kế này nên do lão thần thuộc hạ kỹ viện thực hiện. Ngươi, bệ hạ, thần cho rằng lời thừa tướng rất đúng. Xin bệ hạ cân nhắc kỹ. Tiêu Hương lầu cũng xứng đáng sao? Xin bệ hạ cân nhắc kỹ. Được. Các khanh đối với đại hạ quả thật trung thành. Được lắm, thừa tướng đại hạ. Các người, còn ai nghe chấm nữa không? Trong mắt thần, chỉ có đại hạ. Truyền lệnh, hạn 1 tháng. Trong vòng 1 tháng, kỹ viện nào doanh thu cao nhất thì phải kỹ viện đó đại diện cho đại hạ tiếp đón các nước. Lui chiều. Chúc mừng. Thừa tướng có tầm nhìn xa, mở kỹ viện cũng có thể lưu danh sử sách. Quả thật khiến chúng ta khâm phục. Cảm ơn các vị đại nhân. Đợi đến khi kỹ viện của lão phu được chọn, các vị đại nhân nhất định phải đến ủng hộ. Mọi chi phí do lão phu chi trả. Toàn bộ kinh thành đều do lão phu khống chế. Hạn 1 tháng. Cạnh tranh với lão phu. Sau khi chờ Tiêu Hương lâu bại trận, xem lão phu hành hạ tên tiểu xúc sinh đó thế nào. Tìm một vòng, cuối cùng cũng tìm thấy ngươi. Quân tử tránh xa bếp. Ngươi ở chỗ hạ nhân này làm gì? Là cô à? Sao còn dám đến đây? Không sợ các tỷ tỷ trong lầu ta ăn tươi nuốt sống cô sao? Ta sợ gì chứ? Yên tâm, bổn tiểu thư sẽ chịu trách nhiệm. Đợi bổn tiểu thư có cách giúp người thoát khỏi hí tịch, bổn tiểu thư sẽ đến với ngươi. Yên tâm đi, nói đi. Tìm ta có chuyện gì? Được rồi, một tin tốt, một tin xấu. Ngươi muốn nghe tin nào trước? Nói tin tốt trước đi. Tin tốt là trải qua bao nhiêu nỗ lực của bổn cô nương, vượt qua muôn vàn khó khăn. Nói tiếng người đi.
Chính là cái đó của người, cái kế hoạch hợp tác gì đó. Bệ hạ đồng ý rồi, thật sao? Tốt quá. Từ nay, ta chính là vua của Thanh Lâu rồi. Còn tin xấu thì sao? Tin xấu à? Tin xấu là, mặc dù bệ hạ đồng ý, nhưng thừa tướng Triệu Tiểu Cao cũng muốn danh ngạch này. Sau đó bệ hạ bị áp lực, hạ lệnh tất cả thanh lâu trong kinh thành đều phải thi đấu. Trong 1 tháng, ai có doanh thu cao hơn sẽ được. Chỉ vậy thôi. Người không lo lắng sao? Lo lắng gì chứ? Nếu so về độ hại người, ta đúng là không bằng. Nhưng nếu so về thủ đoạn kiếm tiền, 10 tên Triệu Tiểu Cao cũng không bằng ta. Sĩ nông công thương, Triệu Tiểu Cao đúng là khinh thường những việc thấp hèn mà thương nhân làm. Nhưng với tính cách của hắn, chắc chắn sẽ nghĩ cách giở trò. Yên tâm, trong tay ta có thứ mà khách làng chơi khác không thể từ chối. Chỉ cần hắn không dám trực tiếp dẹp tiệm Tiêu Hương Lâu của ta đều có cách để thắng. Cái thứ này, cô nói đúng rồi đấy. Công dụng của nó là càn vạn quân. Thứ này, binh sĩ đại hạ ta nếu mặc nó vào sẽ không sợ nguy hiểm từ nước Sở. Ê, của dưa chuột người cho ta hôm đó là để làm cái này à? Ta đã bảo cô đừng ăn rồi mà. Không trách ta được. Coi như cái này là quà xin lỗi của ta cho cô, mang về từ từ hưởng thụ. Người vô sỉ hạ lưu, tên háo sắc. Ôi, cũng không biết ai vô sỉ hạ lưu, suốt ngày thèm muốn thân thể ta. Bậy bạ. Cô là cậu à? Đồ cậu cái, thả ta ra. Đang nghĩ gì vậy? Ủ rũ thế. Đang nghĩ chuyện lớn của Tiêu Hương Lâu chúng ta. Giờ Triệu Tiểu Cao muốn cướp danh ngạch của ta, chắc chắn sẽ nhắm vào ta. Ta quả thật phải nghĩ ra một biện pháp chu toàn mới được. Đừng làm việc quá sức, mau uống bát canh này đi. Cái này chẳng lẽ lại là canh thập toàn đại bổ sao? Chẳng lẽ bây giờ ngay cả dưa chuột cũng không làm tỷ thỏa mãn nữa sao? Chẳng phải đã làm ra cái bố cu sơn có gai rồi sao? Ta muốn thử cảm giác đó. Ý của bệ hạ là vậy. Bản quan không giỏi việc buôn bán. Mọi người hãy nói xem, hai người các ngươi có đề nghị gì hay không? Thừa tướng đại nhân, chẳng phải là trong vòng 1 tháng xem doanh thu của ai cao hơn sao? Việc này có gì khó? Đại nhân, nhà ngài giàu có, cho dù dùng tiền đập cũng có thể đập nát Tiêu Hương Lâu rồi. Ồ, ngươi có kế sách gì? Chỉ cần đại nhân nói ra, nói rằng chỉ cần là kỹ viện dưới tên ngài, tất cả chi phí đều giảm 1/2. Cứ mỗi một khách hàng đến, ngài lại thưởng riêng 5 lượng bạc. Dịch vụ nhập vai của Tiêu Hương Lâu chúng ta đã học được rồi. Sau này còn ai sẽ đến cái nơi tồi tàn đó nữa? Như vậy, bản quan sẽ tổn thất bao nhiêu bạc người có biết không? Nếu Tiêu Hương Lâu cũng học theo chúng ta thì sao? Đại nhân, ngài lo xa rồi. Chút tổn thất này có là gì đâu. Đợi chúng ta giành được suất cửa hàng nhượng quyền, so với số tiền chúng ta kiếm được sau này, chẳng qua chỉ là 9 trâu mất 1 sợi lông. Hơn nữa, cái Tiêu Hương Lâu còn đó, lấy gì mà so với đại nhân? Tốt, việc này giao toàn quyền cho hai cha con các người phụ trách. Nếu thành, lợi ích không ít. Nếu không thành, đại nhân yên tâm, tiểu nhân nhất định không thất bại. Không xong rồi, tất cả các kỹ viện của Triệu Tiểu Cao đều tung ra cái gì mà chế độ nhập vai. Hơn nữa giá chỉ bằng 1/2 của chúng ta, và tất cả khách đến đều được. Triệu Tiểu Cao đích thân thưởng bạc. Triệu Tiểu Cao thật là chịu chơi. Buôn bán lỗ vốn thế này, phải bồi thường bao nhiêu tiền vậy? Triệu Tiểu Cao mấy chục năm nay vơ vét của dân nhiều vô kể. Chút tổn thất này đối với hắn không đáng là bao. Chỉ cần doanh thu trên sổ sách đẹp là được. Đến lúc nào rồi mà ngươi còn cười được? Tiêu Hương Lâu của chúng ta không thể đốt nhiều tiền như vậy.
Người không lo lắng sao? Thế lực của Triệu Tiểu Cao trong triều đã rất lớn rồi. Nếu để hắn có được danh ngạch này nữa, thì chúng ta nguy hiểm rồi. Biện pháp ta đã nghĩ ra rồi. Biện pháp gì? Chúng ta làm ngược lại. Không những không giảm giá mà còn tăng giá. Làm gì? Cũng đâu có bị sốt. Sao lại bắt đầu nói nhảm rồi? Cô mới bị sốt. Bây giờ dù chúng ta có giảm giá, chưa chắc có người đến. Tăng giá chẳng phải càng không có ai. Yên tâm đi, ta tự có cách. Mọi người, hôm nay Tiêu Hương lâu của ta bắt đầu kể chuyện miễn phí. Ai đến được đều có lời. Kể chuyện miễn phí. Hôm nay chúng ta xem hắn làm trò gì. Đúng. Hôm nay chúng ta nói về Kim Bình Mai. Nói đến việc Phan Kim Liên gặp Tây Bồn Khánh, thật là giao cảnh Nguyên Ương tắm nước. Song đầu loan phượng xuyên hoa, một người dán môi son sát, một người nghiêng mặt phấn, một phen thẹn thùng mây mưa. Sò bóp cái kia thật là muôn vàn yêu kiều, chỉ có thể dùng bình bạc vỡ nước tràn vào, kỵ sắt nhô ra đao thương kêu để hình dung. Chỉ thấy Tây Môn đại quan nhân, ông lão đẩy xe bò, hỏi lại Phan Kim Liên, Quan Âm ngồi trên đài sen. Tây Bồn Khánh này thật là xấu xa. Tư thế trên giường thật sự là thoải mái như vậy. Tối nay chúng ta về nhà thử xem. Đều nghe lời lão gia, nhưng phải cẩn thận, đừng để nô tỳ lại có thai. Không sao. Người nói nô tài kia không làm gì cả, chỉ là ở trước cửa Tiêu Hương lâu kể chuyện, bẩm báo lão gia. Đúng vậy, chính là Tiêu Hương lâu. Gần đây nó cũng không giảm giá, mà còn tăng giá nữa. Người nghe kể chuyện này càng nhiều, nhưng không có ai đi tiêu thụ. Họ có ý gì vậy? Không giảm giá cũng được, sao lại có lý do tăng giá? Chà, chắc chắn là tên nô tài kia tự biết bất lực xoay trời đã bỏ cuộc. Nhà chúng ta giàu có dựa vào Triệu đại nhân, họ thế lực hùng mạnh. Tiêu Hương lâu kia chết rồi. Ra là vậy. Vậy chúng ta đừng bận tâm đến hắn nữa. Bây giờ có cục diện này là nhờ diệu kế của con trai ta. Cha quá khen. Con trai ta có tư chất bậc hiền tài. Đã giờ này rồi, vị Diệp đại đương gia này sao vẫn chưa ra? Đúng. À, từ hôm qua nghe Diệp đại gia giảng Tố Nữ Kinh, ta cảm thấy mình lại ái phong lẫm liệt. Ê, mà này, tối qua ta theo sách thử làm, hiệu quả ngay tức thì. Xin lỗi mọi người đã đợi lâu. Hôm nay mọi người muốn nghe gì? Tố Nữ Kinh. Chúng ta muốn nghe Tố Nữ Kinh. Được. Vậy hôm nay ta sẽ giảng vài thứ hay ho cho mọi người nghe. Tố Nữ Kinh chương 32. Diệu dụng của việc chạm mà không xuất. Cái gọi là một động bất xuất thì khí lực mạnh, hai động bất xuất tài mắt sáng, ba động bất xuất bệnh tật tiêu, bốn động bất xuất thần ý an, năm động bất xuất huyết mạch dài, sáu động bất xuất eo lực mạnh. Mạnh. Này, Tiểu Sắc Lang này học đâu ra nhiều tư thế như vậy? Có phải các người ở Tiêu Hương lâu dạy không? Tuy chúng ta là kỹ viện, nhưng cũng không làm mấy chuyện này. Hèn chi tên Tiểu Sắc Lang này trụ được nửa canh giờ. Thì ra là 10 động bất xuất, thật là cảnh giới thần tiên. Ôi, thuật phòng the, âm dương giao hòa, lại uyên thâm đến vậy. Tại hạ đúng là ếch ngồi đáy giếng. Mọi người, hôm nay ta nói về phương pháp dưỡng sinh kéo dài thời gian, cùng lắm chỉ là tâm pháp. Ngắn hạn không thể thấy hiệu quả. Ta có một vật kỳ lạ, không biết mọi người có muốn xem không? Muốn xem nào. Được, vậy mọi người hãy nhìn. Đây là vật gì? Sao trên đó lại có gai? Vật này gọi là bố cu sơn loại có gai, công dụng giống như bong bóng cá, bong bóng lợn, ruột kiều, nhưng không có mùi tanh của cá, hoàn toàn không ảnh hưởng đến hứng thú và không khí phòng the. So với cá, cũng sạch sẽ vệ sinh hơn, có thể phòng ngừa hiệu quả các bệnh hoa liễu. Lời Diệp đại đương gia nói là thật sao? Thật.
Thế gian lại có thần vật này sao? Nếu có thần vật này, vậy khi làm chuyện đó, trải nghiệm chẳng phải tăng lên vùn vụt sao? Công dụng của vật này không chỉ vậy, còn công năng gì nữa? Chỉ riêng không có mùi tanh hôi, điểm này đã đáng giá 100 lượng bạc. Nếu còn công hiệu khác, vậy chẳng phải vô giá sao? Còn hiệu quả gì nữa? Xin Diệp đại đương gia cho biết. Nếu có một vật không cần uống, không có mùi vị gì, lại có thể kéo dài thời gian, đồng thời tăng cường chức năng nam giới, để nữ giới cũng có thể trải nghiệm niềm vui giường chiếu. Mọi người thấy thế nào? Nếu nói tăng cường chức năng nam giới, ta có thể tin. Còn nói tăng cường trải nghiệm của phụ nữ thì làm thế nào? Mọi người hãy nhìn kỹ. Thấy gai nhọn ở trên chưa? Ra là vậy. Dám hỏi Diệp đại đương gia, vật này lấy ở đâu? Sản lượng không nhiều nên số lượng có hạn, chỉ bán cho khách hàng đến tiêu dùng tại Tiêu Hương Lâu. Nếu mọi người quan tâm, có thể đến Tiêu Hương Lâu mua. Mua. Vương gia không ổn rồi. Có chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Tiêu Hương Lâu bây giờ đông nghịt người. Sao lại thế này? Nghe nói Tiêu Hương Lâu gần đây phát minh ra một thứ mới gọi là Bố Cu Sơn. Thứ này, người dân vì muốn mua nó đã chen lấn đến mức bậu cửa Tiêu Hương Lâu cũng. Và bây giờ dân chúng đã phát cuồng. Bố Cu Sơn là cái gì vậy? Bố Cu Sơn hình như là tăng cường một số chức năng của nam giới. Nghe nói có nhiều tác dụng kỳ diệu, tiểu nhân cũng không biết nó có công dụng gì. Tìm cách kiếm một cây Bố Cu Sơn đến đây, lão phu xem nó có thần kỳ như vậy không. Vâng. Đừng giấu nữa, lấy ra đi. Đây là thứ mà các ngươi gọi là Bố Cu Sơn sao? Vậy là người cũng đã đến Tiêu Hương Lâu tiêu xài rồi. Cha, còn không có lỗi mà. Chỉ có thể trách cây Bố Cu Sơn này quá tốt. Đồ nghịch tử, dám tiếp tay cho giặc. Xin lỗi, còn biết lỗi rồi. Đưa Bố Cu Sơn cho ta. Tối nay ta sẽ đến chỗ tứ di nương của con xem. Cha, cây Bố Cu Sơn này là hàng hạn chế, con đã tốn rất nhiều công sức mới mua được. Đừng chen, để ta có 13 tiểu thiếp, cho ta thử trước đi. Người có tới 13 tiểu thiếp rồi, còn đến Thanh Lâu tranh giành với chúng ta làm gì? Chính vì tiểu thiếp đông nên mới càng cần Bố Cu Sơn. Vị huynh đài này, tên này thật đáng ghét. Mọi người cùng nhau đẩy hắn ra ngoài. Được rồi. Mọi người đừng chen nữa. Ở lầu chúng ta không còn cô nương nào rảnh rỗi nữa. Mọi người hôm khác quay lại nhé. Không sao, chúng ta vẫn trả tiền. Chỉ cần cho chúng ta mua Bố Cu Sơn là được. Cứ coi như chúng ta đã tiêu xài với các cô nương rồi. Ngươi xem ngươi làm chuyện tốt gì đây? Bây giờ các tỷ muội trong lầu đều than phiền với ta, khách một ngày quá đông, tiếp không xuể, thậm chí có tỷ muội còn xin ta cho nghỉ. Đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Như vậy, danh ngạch này Tiêu Hương Lâu chúng ta chẳng phải nắm chắc trong tay sao? Đến lúc đó, các chi nhánh khắp nơi mở ra sẽ có thể tiếp nhận nhiều khách hơn. Cô sao lại đến đây nữa? Cô là con gái, ngày nào cũng đến lầu xanh, cũng không sợ người ta nói ra nói vào à? Ai nói ta cắt lưỡi người đó? Cô đừng nói là thích ta đấy nhé. Cô không phải thật sự thích ta đấy chứ? Này, ta nói cho cô biết, cho dù cô có được thân sắc ta cũng không được. Hai ta là không thể. Ta là người tử tế. Ta đáng ghét đến vậy sao? Này, đừng khóc. Này, ta nói là cô thân phận cao quý, còn ta chỉ là nô tài lầu xanh. Hai ta là không thể. Ta không quan tâm. Cho dù ngươi là nô tài thì sao? Với tài năng của ngươi, sớm muộn cũng nổi danh thiên hạ. Bản tiểu thư nhất định sẽ quay lại cưới ngươi. Được rồi, đến lúc đó hãy nói. Vĩnh viễn là nô tài sao? Ta đùa với cô thôi. Chờ ta thoát khỏi giới này, cô cứ chờ đi. Ngươi nói thật chứ? Chờ Tiêu Hương Lâu mở chi nhánh khắp các nước, Hoàng huynh sẽ có lý do khôi phục tự do cho ngươi, điều ngươi vào cung hầu hạ. Cho dù là Triệu Tiểu Cao cũng không thể ngăn cản. Đến lúc đó chờ ngươi vào địa bàn của bổn công chúa.
Tỉnh lại đi, nước miếng sắp rơi xuống đất rồi. Ta đến đây là muốn nói cho người biết, Triệu Tiểu Cao đã cùng với các sứ giả lầu xanh các nước khác đã liên lạc rồi. Không biết lại đang âm mưu quỷ quái gì. Yên tâm đi, quân đến thì chống quân, nước đến thì ngăn nước. Không biết thừa tướng triệu chúng ta đến có việc gì quan trọng. Ba nước các người đem các hòa khôi xuất chúng của kỹ viện mỗi nước đến đây, muốn học lén kỹ thuật của Tiêu Hưng Lầu. Lão Phu cũng có không ít kỹ viện, các người có thể đi xem. Bản công chúa nghe nói Tiêu Hưng Lầu mới ra mắt một sản phẩm gọi là Bố Cu Sơn. Hiện nay mỗi ngày đều chật kín người. Ngược lại kỹ viện của thừa tướng lại không ai hỏi đến, chỉ là món đồ chơi nhỏ nhặt thôi. Sở công chúa chẳng lẽ cho rằng lão phu ngay cả một kỹ viện nhỏ cũng không đối phó nổi sao? Dịch vụ đặc sắc của Tiêu Hương Lâu, các cô gái của ta đã học được hết rồi. Đến khi Tiêu Hương Lâu sụp đổ, Bố Cu Sơn đó cũng tất nhiên là của lão phu. Xin lỗi, mục đích ta đến đây chính là Tiêu Hương Lâu. Cáo từ. Triệu thừa tướng, thực sự xin lỗi, tại hạ chỉ là lão bản nhỏ của kỹ viện. Bệ hạ có chỉ dụ, tại hạ cũng chỉ có thể nghe theo. Hy vọng về sau có cơ hội hợp tác với Triệu thừa tướng. Cáo từ. Đứng lại. Chúng nó có thể đi, người không được đi. Đứng lại. Chúng nó có thể đi, người không thể đi. Thừa tướng, đây là có ý gì? Ta muốn các người phụ nữ Tây Vực gia nhập tiểu lâu của lão phu để thu hút khách hàng, bao gồm cả những người như ngươi. Các người là những mỹ nhân Tây Vực như vậy, chắc chắn sẽ có không ít người sẵn lòng đến. Đặc biệt là ngươi, công chúa cao quý như vậy, đại nhân anh minh. Như vậy thì cho dù Diệp Thần có cái Bố Cu Sơn đó cũng vô dụng. Đại nhân nói đùa rồi, chúng ta đến đây là để học hỏi kinh nghiệm. Xin thừa tướng đại nhân đừng làm khó chúng ta. Nếu thừa tướng đại nhân không có chìa khóa, tiểu nữ xin cáo lui. Đứng lại. Hai người họ đến từ Đại Sở và Đại Chu, một nước mà đại hạ ta không thể đắc tội, một nước xa vời. Nhưng các người thì khác. Hiện nay Ngọc Môn Quan trú đóng 30 vạn quân. Chỉ cần một đạo lệnh của lão phu, 36 nước Tây Vực của các người trong chốc lát sẽ biến thành tro bụi. Công chúa Nguyệt Thị thực sự không suy nghĩ lại sao? Ngươi hèn hạ. Lần này nếu lại thất bại, vương phủ của các ngươi cũng không cần tồn tại nữa, hiểu chưa? Xin đại nhân yên tâm, lần này tuyệt đối sẽ không làm ngài thất vọng. Chư vị, chúng ta vừa mới giới thiệu một số mỹ nữ Tây Vực. Xem này, dáng vẻ, dung nhan, vũ điệu này, đỉnh cao trong các đỉnh cao. Ôi, mỹ nữ Tây Vực này có hương vị khác biệt. Hương vị khác biệt. Không ngờ ở Trung Nguyên cũng có thể hưởng thụ được mỹ nữ như vậy. Quả nhiên không uổng công một chuyến. Chẳng lẽ bỏ lỡ cơ hội để cho các mỹ nhân cảm nhận sự thăng tiến của đại hạ sao? 3 ngày sau, tại khu vui chơi của ta đã chuẩn bị sẵn rượu ngon và mỹ nữ, mong chờ mọi người quang lâm. Bố Cu Sơn muốn lúc nào trả được. Nhưng mỹ nữ Tây Vực lỡ mất cơ hội này thì sẽ không còn cơ hội khác nữa. 3 ngày sau, chúng ta nhất định sẽ đến, nhất định sẽ đến. Ta cũng vậy, ta sống đến giờ này chưa từng đến Tây Vực. Thử, phải thử. Mỹ nữ Tây Vực. Người đại hạ của Nhiên xảo trá, ta mang theo hy vọng của dân chúng đến đại hạ. Kết quả không những không học được phương pháp trị quốc của cường quốc, mà còn hại cả mình và dân chúng đều bị lôi kéo vào. Mẫu hậu, An đi phải làm sao đây? Không tốt rồi, 3 ngày sau, Triệu Tiểu Cao không biết ở đâu nhập về một loạt vũ nữ Tây Vực. Giờ đây, khắp thành đều bàn tán xôn xao. Đến lúc đó, khách hàng của chúng ta sẽ bị cướp hết về khu vui chơi rồi. Thật không biết vũ nữ Tây Vực này lấy từ đâu ra. Ở đó có một người. Sao cô ta uống nhiều rượu thế? Không biết. Người phụ nữ này vừa vào là gọi rượu, rồi không nói câu nào, cứ uống say sưa. Trời ạ, như uống nước vậy. Chẳng phải sẽ hại thân sao? Hay là chúng ta qua hỏi xem. Đừng quản ta, để ta uống. Vị mỹ nữ đến từ Tây Vực này đã xảy ra chuyện gì vậy? Nghe nói khu vui chơi có một loạt vũ nữ
Có liên quan gì đến cô không? Hành động cướp bóc như vậy, các người đại hạ sớm muộn cũng sẽ phải chịu báo ứng. Có ý gì? Là một công chúa mà lại không thể bảo vệ được thần dân của mình, thậm chí bản thân còn phải chịu nhục nhã. Nếu ta có thể trở về Tây Vực, sớm muộn gì ta cũng sẽ đạp phẳng đại hạ này. Nghe đồn người Tây Vực gan dạ, giỏi cưỡi ngựa bắn cung, tình thông võ nghệ, cho dù là nữ nhi cũng luôn mang theo binh khí bên mình. Hành động này không ngờ lại là một con ngựa hoang dã. Nếu cô cứ nói chuyện này ở đây thì ta sẽ rất hứng thú đấy. Sao nào, hãy nói chi tiết kế hoạch của cô đi. Chưa nghĩ ra. Chưa nghĩ ra. Như vậy thì ta sẽ cho cô vài ý tưởng, cô nghe thử xem. Các vũ nữ Tây Vực các cô chẳng phải rất được hoan nghênh sao? Cô hoàn toàn có thể huấn luyện một nhóm vũ nữ có võ nghệ cao cường. Đến lúc đó dù là thu thập tin tức hay ám sát quan lại triều đình đều rất thích hợp. Còn nữa, Tây Vực các cô chẳng phải có rất nhiều thứ linh tinh kỳ chân dị bảo sao? Hãy thu thập tất cả lại, đến lúc đó tạo thành kỵ binh, chẳng phải có thể xuất binh Nam Hạ bắt được Long Vương sao? Ồ còn nữa, nghe ta nói này. Cái này, còn cả cái kia. Sao nào, cô thấy cách này của ta có được không? Ngươi không phải là người đại hạ sao? Chẳng lẽ cô thực sự muốn chịu sự ép buộc của Triệu Tiểu Cao? Không thể làm khác được. 30 vạn đại quân ở cửa Ải Ngọc Môn, một khi tiến quân về phía Tây, toàn bộ thành trì sẽ bị diệt vong. Nếu có thể dùng một vị công chúa của ta và vài vũ nữ để đổi lấy hòa bình, thì đó đã là ân huệ trời cho rồi. Cho dù Triệu Tiểu Cao nắm giữ quyền lực trong triều đình, 30 vạn quân biên phòng tiến quân về phía Tây, chuyện lớn như vậy cũng không thể nói làm là làm được. Hơn nữa bây giờ Đại Sở cũng đang rình rập để mắt tới chúng ta, trong đó nhất định có mánh khóe. Ngươi nói Triệu Tiểu Cao đang cố tình làm khó dễ, rất có thể. Người đâu? Người đâu? Vài vị khách quan, Tiêu Hương Lâu buổi sáng không tiếp khách, xin mời các vị quay lại vào lúc khác. Đây chính là cách tiếp khách của Tiêu Hương Lâu nổi tiếng thiên hạ. Còn có lý do khách vừa vào cửa lại đuổi ra ngoài. Ta thấy Tiêu Hương Lâu các người có được ngày hôm nay chắc không phải nhờ may mắn đâu nhỉ. Các vị khách quan hiểu lầm rồi, là thế này. Các cô gái đã bận rộn suốt đêm, buổi sáng cần nghỉ ngơi nên mới không có người tiếp khách. Hay là thế này, hãy ngồi xuống uống chút trà. Kiên nhẫn chờ một lát. Uống trà? Nực cười. Ta đến lầu xanh là để uống trà sao? Hôm nay nếu không sắp xếp cho ta hài lòng, ta sẽ loan truyền chuyện này ra ngoài để thiên hạ đều biết Tiêu Hương Lầu các người là cửa hàng lớn bất nạt khách. Sáng sớm làm ồn ào cái gì thế? Còn cho người ta ngủ nữa không? Phải chăng người này chính là ông chủ phía sau của Tiêu Hương Lâu, lại sinh ra đẹp trai như vậy? Được lắm lão già. Cũng may ngươi vẫn làm ở kỹ viện. Ngươi không biết quy củ này sao? Hay là kỹ viện của ngươi không còn cô gái nào nữa rồi, để một người đàn ông ra tiếp khách? Khách quan hiểu lầm rồi, vị này là người hầu của Tiêu Hương Lâu chúng ta. Thần thái như vậy lại chỉ là một người hầu tầm thường. Người hầu hoang dã nào cũng dám ở trước mặt ta bày đặt. Vậy thì ngài là? Tại hạ là tổng quản của Vạn Hoa Lâu. Nhà ta ba đời đều là lão già. Ta tinh thông các phương pháp hầu hạ khách quý quốc gia. Các kiểu trò thì càng không thể đếm xuể. Vạn Hoa Lâu, kỹ viện lớn nhất của Đại Chu Hoàng Triều. Người đến không thiện ý. Nguồn gốc người chính là gần đây lan truyền ầm ĩ đến đại hạ trộm nghề. Còn cô thì sao? Có thân phận như hắn. Thân phận của nàng ta không tầm thường. Nàng là người phái sứ đến đại hạ, công chúa Đại Sở. Bản công chúa nghe nói đại hạ Triệu thừa tướng mở khu vui chơi, tuyển một nhóm vũ công Tây Vực. Ngay cả công chúa Tây Vực cũng sẽ treo bảng tiếp khách. Các người không cần chuẩn bị sao? Công chúa tiếp khách, ngưỡng cửa của khu vui chơi đó chẳng phải sắp bị đạp nát sao? Khá lắm. Tây Vực, Đại Chu, Đại Sở tất cả đều ở đây. Nếu xử lý không tốt thì sẽ là chiến tranh thế giới đấy. Diệp Thần tỉnh chưa? Vậy các người, một người là tổng quản Đại Chu đến đây học lén, hai người còn lại là công chúa Đại Sở và Nguyệt Thị đến đây học việc. Tóm lại, các người đều có điều cầu xin Tiêu Hương Lâu ta đúng không? Nếu vậy thì chúng ta hãy bàn về chế độ nhượng quyền đi. Chuyện sớm muộn gì cũng phải nói. Nực cười. Nếu không phải Tiêu Hương Lâu các người may mắn, không biết đã dùng thủ đoạn gì mới có được thành tựu ngày hôm nay. Nếu không phải dựa vào mấy thứ nửa vời của ngươi mà cũng dám ngông cuồng trước mặt ta. Các người biết nhượng quyền là cái gì không? Không biết. Mà các người đều biết thắng bại chưa phân
thì còn đến Tiêu Hương lâu làm gì? Ta nghe nói ở đây có Kim Bình Mai, tu nữ tâm kinh những thứ tốt như vậy, mà Vũ Cơ Tây Vực ta lại không mời được. Đúng vậy, bản công chúa chỉ muốn thay mẫu hậu tìm chút gì đó để làm vui lòng phụ hoàng. Những thứ ở đây Triệu thừa tướng kia không có. Coi như các người có mắt nhìn, Triệu cầu tính là cái gì, làm sao so được với Diệp Thần. Thế còn ngươi đến đây làm gì? Thương mại Tây Vực và Trung Nguyên bị gián đoạn, ta phải học được những thứ của Tiêu Hương lâu. Về Tây Vực, thu hút các thương nhân các nước khởi động lại con đường tơ lụa. Thế sao người còn giúp hắn? Những vũ nữ Tây Vực của Triệu thừa tướng chính là do người đưa đến phải không? Hắn dùng cửa Ải Ngọc Môn 30 vạn đại quân uy hiếp ta không thể làm khác được. Đừng để ý hắn, mang những vũ nữ của ngươi trở về. Nói thì dễ, theo ta thấy, ngươi muốn thừa cơ Đại Hạ và Tây Vực giao chiến, rồi Đại Sở ngồi hưởng lợi. Ngươi sao lại không hiểu đạo lý như vậy? Yên tâm đi, chỉ cần Tây Vực tiếp tục cống nạp thì sẽ không phải là kẻ thù của Đại Hạ chúng ta. Dù tên cẩu Triệu kia quyền lực ngập trời, nhưng quân đội biên ải cũng không phải hắn muốn điều động là điều động được. Cô gái đó là nhà cô ta, quan hệ trên danh nghĩa rất cứng, có thể trực tiếp đấu lên hoàng đế. Như vậy thì tốt, ta yên tâm rồi. Ta sẽ đi thu hồi những vũ nữ đó. Thừa tướng đại nhân, với chúng ta cha con thực sự không có quan hệ. Người nghe ta giải thích. Công chúa Tây Vực đó không biết vì sao đã mang tất cả những cô gái Tây Vực đi hết rồi, hoàn toàn không khuyên được. Thừa tướng đại nhân chỉ một tiểu quốc công chúa lại dám sỉ nhục người, không bằng đại nhân hạ lệnh phát lệnh đánh Tây Vực. Ngươi là thật ngốc hay giả ngốc? Nếu lão phù có thể thực sự khống chế 30 vạn đại quân, sớm đã tự mình làm hoàng đế rồi, còn cần phải với tiểu súc sinh kia đấu trí đấu dũng. Ban đầu chỉ là nghĩ, nào nhớ lại lời công chúa Đức Nguyệt Chi, đến lúc đó mọi chuyện đã thành định rồi. Nàng ta cũng chẳng nói được gì, không ngờ nàng ta vừa đến kinh thành lại dám chống đối lão phu. Đại nhân, chúng ta đã dùng hết lá bài cuối cùng rồi. Hạn 1 tháng sắp đến rồi, chúng ta phải tìm cách. Nhưng hai cha con các ngươi cũng không cần thiết phải tồn tại. Lùi xuống. Xin đại nhân cho chúng ta một cơ hội nữa. Đại nhân tha mạng, tha mạng, đại nhân. Người đâu? Giờ đây, công chúa Đại Sở, công chúa Tây Vực và cả người Đại Chu đều tụ tập trong Tiêu Hương lâu. Hãy truyền tin đi, nói rằng Tiêu Hương lâu âm mưu thông đồng với giặc. Tuân lệnh. Ta sẽ biến hắn thành một con chuột cống bị bọn người đuổi đánh. Đồ Phan Quốc ra đây. Không ngờ Tiêu Hương lâu lại thông đồng với giặc. Biết thế trước kia chúng ta đã không nên tiêu tiền ở đây. Biết đâu chúng ta cuối cùng tiền tiêu lại thành lương thực cho quân Sở đến xâm lược nước Hạ ta. Ngươi nói xem chúng ta có phải lại nhầm lần nữa không? Nhầm rồi. Công chúa Đại Sở sang nước Hạ ta, chưa kịp vào cung yết kiến bệ hạ đã đến Tiêu Hương lâu, làm sao có thể sai được? Đúng thế, người đang ở Tiêu Hương lâu. Nếu các người không tin thì tự mình vào xem rồi sẽ biết. Một công chúa Tây Vực, một công chúa Đại Sở. Các người nói bọn họ không có quan hệ đặc biệt thì ai tin chứ? Thật là không thể tưởng tượng nổi. Không ngờ Tiêu Hương lâu lại là nơi như vậy. Mau cút ra ngoài, cho chúng ta một lời giải thích. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài, cút ra ngoài, cút ra ngoài, cút ra ngoài. Mọi người bình tĩnh nào, nghe ta giải thích. Chuyện không phải như các người tưởng tượng đâu. Ngươi là kẻ phản quốc. Ngươi là kẻ phản quốc. Chắc chắn là do Triệu Cẩu sai khiến. Bây giờ chúng ta đã chọc giận dân chúng, trở thành gai trong mắt dân chúng. Họ không chịu nghe chúng ta giải thích. Phải làm sao bây giờ? Nếu Triệu Cẩu kia dám trực tiếp lật bàn thì chứng tỏ hắn đã đường cùng. Yên tâm đi, mưu kế bị ổi như vậy cuối cùng cũng khó mà lên được. Chúng ta chẳng làm gì sao? Đúng vậy, làm nhiều, sai nhiều. Bây giờ chúng ta không làm gì cả. Các vị, Tiêu Hương lâu của ta mấy ngày nay đóng cửa không tiếp khách. Các ngươi không phải đến học sao? Nhân cơ hội này, ta truyền dạy cho các ngươi. Chỉ cần các ngươi ký hiệp định bảo mật ngành nghề phía trước và hợp đồng nhượng quyền, chúng ta có thể bắt đầu huấn luyện chính thức. Cho phép chúng ta sử dụng biển hiệu của Tiêu Hương lâu, mở thêm chi nhánh ở nơi khác.
Đại Hạ Kinh Đô là trụ sở chính của Tiêu Hương Lâu. Phí nhượng quyền cần đóng 5 vạn lượng bạc, và chi nhánh cần nộp cho cửa hàng chính 2 phần doanh thu. Chỉ riêng phí nhượng quyền đã là 5 vạn lượng. Các người chưa làm gì cả mà lại đòi 2 phần doanh thu, cái gì chứ? Ta đã cung cấp cho mọi người quản lý giàu kinh nghiệm. Quản lý cũng không phải không nhận lương tháng. Sao các người có thể thiển cận như vậy? Các người hãy nghĩ xem, bây giờ Tiêu Hương Lâu của ta đã nổi tiếng khắp thiên hạ. Những người muốn đến Tiêu Hương Lâu nhưng lại vì đường xa. Nếu họ biết rằng thành phố của họ cũng đã mở một Tiêu Hương Lâu, họ sẽ làm gì? Chắc chắn là sẽ vào tiêu thụ. Không phải đúng rồi sao? Chỉ cần các người làm nổi bật được biển hiệu Tiêu Hương Lâu của ta, ít nhất cũng hơn biển hiệu của riêng các người, có thể thu hút thêm 5 phần khách hàng. Bây giờ còn thấy 2 phần nhiều sao? Cái này chưa kể đến có bố Cu Sơn, quần áo gợi cảm, nhập vai, tổ chức hội thơ Kim Bình Mai, nữ tâm kinh. Và trong tương lai các loại đồ chơi mới lạ sẽ được cung cấp cho mọi người. Những món đồ chơi này chỉ có Tiêu Hương Lâu mới có. Những vị khách muốn trải nghiệm chỉ có thể đến Tiêu Hương Lâu của mọi người. Chẳng phải là độc chiếm thị trường sao? Độc chiếm thị trường. Đừng do dự nữa. Khi các cửa hàng nhượng nở rộ khắp nơi rồi muốn gia nhập thì không phải giá này đâu. Ta ký. Chúng ta cũng ký. Hạn 1 tháng của bệ hạ vẫn chưa hết. Như vậy thật sự tốt sao? Không có gì là không tốt. Việc kinh doanh cửa hàng nhượng chỉ có Tiêu Hương Lâu của ta mới làm được. Huống chi Triệu Cầu đã bất lực rồi. Ưu thế thương hiệu, hiệu ứng ngôi sao, hôm nay nói đến đây thôi. Các vị tự về ôn lại. Tiếp theo, dạy thực hành. Ta chính là người hiểu cách hầu hạ người nhất thiên hạ, có danh hiệu tổng quản số 1 thiên hạ. Dùng ngươi, tên nô tài hoang dã này, để dạy ta thực hành sao? Ngươi là học trò ta dạy tệ nhất. Mỗi nơi đều khác nhau. Ví dụ như Đại Sở, chủ yếu phải học cách lấy lòng đàn ông, phải dùng trang phục gợi cảm, bố Cu Sơn, vân vân. Nguyệt chỉ muốn khởi động lại con đường tơ lụa thì phải thu hút thương nhân kéo đến. Chủ đạo là phong cách ngoại quốc. Còn các người đại chu nhiều nho sĩ, càng cần tạo ra không khí thanh nhã cao quý, phải thiết lập nhiều cuộc thi hoa khôi, tổ chức hội thơ. Chỉ biết cách hầu hạ người lại càng thấp kém. Nguyên lai như vậy. Nói đi, người rốt cuộc muốn làm gì hay đấy? Chính là sư phụ có việc muốn nhờ các ngươi quỳ xuống. Nói đi, rốt cuộc muốn làm gì? Ta định tổ chức một buổi trình diễn thời trang người mẫu liên quốc gia để quảng bá cho Tiêu Hương Lâu của chúng ta. Ta đã nghĩ ra tên rồi. Tên gì vậy? Gọi là Bí mật của Victoria. Bí mật của Victoria. Chính là cái tên này. Có vẻ như là một buổi trình diễn thời trang người mẫu liên quốc gia. Cái này là cái gì vậy? Tiểu đô cũng không biết. Còn súc vật đáng chết. Cái này viết cái gì vậy? Có vẻ như chúng ta đã hiểu nhầm Tiêu Hương Lâu rồi. Không thể nào. Hiện giờ công chúa Đại Sở đang ở trong Tiêu Hương Lâu. Điều này đã được xác nhận rồi. Không thể giả mạo được. Có vẻ như huynh đài vẫn chưa biết. Công chúa Đại Sở của thật đang ở trong Tiêu Hương Lâu. Không như lời đồn đại, thông đồng với giặc phản quốc mà đang tổ chức buổi trình diễn thời trang người mẫu liên quốc gia đấy. Cái này là cái gì vậy? Sao ta không hiểu gì cả? Nghe nói Tiêu Hương Lâu đã mời 2 mỹ nữ đại chu, Đại Sở và cả ca kỹ, vũ nữ xinh đẹp nhất Tây Vực cùng với tứ tuyệt của Tiêu Hương Lâu nhà ta. Đàn, cờ, thư, họa. 3 ngày sau tranh tài khoe sắc, kéo dài 1 tuần. Chỉ cần đấu giá được quyền là có thể vào Tiêu Hương Lâu xem, và còn có thể bỏ phiếu cho người đẹp mình yêu thích nhất, giúp nàng giành được danh hiệu hoa khôi đấy. Chẳng lẽ chúng ta thật sự đã oan uổng Tiêu Hương Lâu rồi? Chúng nó ẩn nấp trong lầu, mấy ngày nay lén lút làm việc lại là vì lợi ích của chúng ta. Từ khi khai thiên lập địa đến nay, lần đầu tiên đấy. Đúng vậy, bách tính Đại Hạ chúng ta có phúc rồi, được thưởng thức các loại mỹ nữ xinh đẹp tuyệt trần, cả đời này không hối tiếc. Công lao của Diệp đại gia làm phúc cho bách tính Đại Hạ, đáng được phối hưởng thái miếu. Thôi không nói nữa, số lượng người được xem không nhiều, ta phải đi tranh một suất đã.
Xuất hiện nào, những bảo bối của ta. Đến rồi. Chư vị công tử xin chào. Ta là số 666, tên là Hắc Trà Ma Lợi Á. Mong mọi người ủng hộ ta nha. Chư vị công tử xin chào. Ta tên là Ba Đồ Nhà Bạch Y. Đến từ Đại Sở Vương Triều. Ta là số 888. Mong mọi người có thể bỏ phiếu cho ta. Ta là số 999. Ta tên là Thương Thiên Không. Đến từ Đại Chu Hoàng Triều. Luyện tập vũ nghệ 2 năm rưỡi. Mong chư vị công tử thích. À dừng đã. Những kỹ nữ này đều có nghệ danh. Ta biết. Nhưng nghệ danh của họ sao lại kỳ quái như vậy? Người có ý kiến gì à? Người biết hoạt động này chỉ riêng vé vào cửa đã bán được bao nhiêu tiền không? Cùng là nô tài. Chờ khi nào ngươi có được một nửa bản lĩnh của nhà ta Thần Nhi rồi hãy đến chất vấn. Có gì ghê gớm đâu. Chỉ là biết làm mấy trò mới lạ thôi mà. Ngươi nói gì? Ta không nghe rõ. Công tử lợi hại, công tử lợi hại. Cuối cùng cũng làm xong rồi. Cuối cùng cũng kịp rồi. Ta dạy các ngươi đều nhớ hết chưa? Nhớ rồi. Tốt lắm, Tiêu Hương Lâu, hoạt động tuyển chọn nhan sắc đa quốc gia quy mô lớn. Bí mật Victoria, chuẩn bị sẵn sàng. Lão gia ngày mai. Tiêu Hương Lâu cái gì ấy nhỉ? Bí mật Victoria sắp bắt đầu rồi. Hiện tại dư luận đã đảo chiều, dân chúng không những tin tưởng tên nô tài đó, thậm chí còn hết lòng bảo vệ hắn. Bây giờ vẫn còn mua được vé xem ngày mai không? Còn chỗ nào mua nữa chứ? Bây giờ một vé cũng đã bị đẩy giá lên cả 1000 lượng bạc rồi. Hơn nữa còn là khan hiếm nữa chứ. Thằng nhãi này cứ để đấy, chắc chắn sẽ gây họa lớn. Mau đi tăng giá mua vé. Rồi lại đi truyền lệnh cho doanh trại phía Bắc Kinh Thành, thủ lĩnh Lý Tướng Quân điều động 5000 quân đóng giữ chờ lệnh. Ngày mai lão phu sẽ bắt thằng nhãi này, giết tại chỗ. Thừa tướng đến. Thừa tướng đại nhân. Chào mừng mọi người đến tham dự. Sau đây Tiêu Hương Lâu chúng ta cùng tổ chức hoạt động đa quốc gia quy mô lớn sắp bắt đầu rồi. Lão gia, chúng ta hay là không vội. Hôm nay con thú nhỏ này chắc chắn phải chết. Hãy xem hắn rốt cuộc muốn cái gì thế này. Các người nhớ kỹ cho ta. Đến lúc đó Tiêu Hương Lâu sẽ do các người quản lý. Tạ ơn lão gia. Đến lúc đó mọi người có thể mua quà để bỏ phiếu cho thí sinh mình yêu thích. Ngoài việc giúp thí sinh giành chiến thắng và vinh quang ra, người tặng quà nhiều nhất, đại ca bảng nhất, còn có cơ hội được ở riêng và giao lưu với thí sinh. Còn có chuyện tốt như vậy nữa sao? Mau, ta muốn mua quà. Đừng tranh với ta. Ta không có gì nhiều, chỉ là tiền nhiều thôi. Hôm nay ta nhất định phải tạo ra một hoa khôi đệ nhất thiên hạ. Ôi, tiếc quá. Đến vội quá. Trên người không ban nhiều ngân phiếu. Ai nói không phải chứ? Tiền trên người, đấu giá danh hiệu đã tiêu hết gần rồi. Có vẻ như đại ca bảng nhất và ta vô duyên rồi. Ấy, các vị khách quan đừng vội. Trên người không đủ tiền không sao. Có thể lên lầu 2. Lầu 2 nhà ta có dịch vụ cho vay. Chỉ cần đáp ứng một số điều kiện là có thể ngay lập tức lấy được một khoản tiền lớn. Cơ hội ngàn năm vàng thao đổi lẫn. Đừng bỏ lỡ nhé. Cái gì? Còn có chuyện tốt như vậy nữa sao? Gia phụ ta là thương gia nổi tiếng Giang Du, cho ta mượn vài nghìn để tiêu. Ta cũng muốn. Đừng kích động cối rời. Những người này đều điên hết rồi sao? Chỉ là một danh hiệu đại ca bảng nhất thôi là tranh nhau giành giật để đưa tiền. Theo lời của Diệp Thần thì tình trạng của những người này bây giờ gọi là gì nhỉ? Gọi là phê lòi kèn rồi. Có vẻ như hôm nay những công tử của các gia tộc danh giá này không chịu ra máu thì không thể ra về được. Có vẻ mọi người đều rất nhiệt tình rồi. Đừng nói nhảm nữa, mau bắt đầu đi. Đúng thế, ta đã nóng lòng muốn xem rồi. Được, nếu vậy ta sẽ không vòng vo nữa. Nhạc lên. Đầu tiên xuất hiện là công chúa Annie đến từ nước Nguyệt Thị và những người đẹp cũng đến từ Tây Vực. Sẽ mang đến cho mọi người vẻ đẹp của vùng đất xa xôi. Mời mọi người thưởng thức. Ồ, tốt. Chào các công tử, ta là Andy, Nguyệt Thị, Tây Vực. Mong mọi người sẽ thích màn vũ đạo của ta và có thể cảm nhận được vẻ đẹp thực sự của Tây Vực. Ta là Andy, ta đại diện cho Tây Vực. Được. Cái gì thế này? Ai dạy cô ta thế? Diệp Thần dạy đấy. Nói là làm quảng cáo gì đó, tạo sự thu hút cho Tây Vực trước, để chuẩn bị cho việc mở rộng thị trường du lịch Tây Vực.
Đang làm trò gì thế này? Ta chẳng hiểu gì cả. Tốt tốt, quả nhiên xứng đáng là công chúa Annie. Vẻ đẹp này, phong cách độc đáo này, ta thích. Đừng cản ta, đừng cản ta. Hôm nay nhất định phải trở thành người được công chúa Annie sủng ái. Ê, cút cút cút, chỉ có người thôi. Gia đình các người tuy đã 3 đời buôn bán, nhưng đường thương mại vẫn bị kìm hãm ở 3 quận nhỏ này thôi. Đại ca của công chúa Annie, ta nhất định phải giành được. Ta không tin. Đây là cơ nghiệp 3 đời của nhà họ Lưu, các cửa hàng, giấy tờ nhà đất và đủ loại tài sản. Ta nhất định phải có được. Chỉ có vậy. Xem này là cái gì? Đây là bảo vật của đại hạ do Hoàng đế Thái Tổ đích thân đeo, chiếc nhẫn ngọc bích thượng hạng. Ngày đó, tổ tiên ta cứu giá có công, mới được Hoàng đế Thái Tổ ban thưởng, làm báu vật gia truyền cho đến tay ta. Chỉ riêng chiếc nhẫn này thôi, các người đoán giá trị bao nhiêu? Giá trị bằng cả một thành trì. Hôm nay vị trí này nhất định phải thuộc về ta. Ta nói, tiên đế nhập thể cũng vô dụng. Dì Kim, bảo các cô gái thu dọn đồ đạc đi. Cảm ơn quý khách. Chơi vui vẻ nhé. Báu vật do tổ tiên ban tặng, chiếc nhẫn ngọc bích thượng hạng. Trước kia ta tìm kiếm nhiều năm mà vẫn không có, giờ vì tranh giành hoa khôi lại xuất hiện. Lát nữa đồ đạc đến tay Diệp Thần rồi. Diệp Thần lại sắp lấy ta. Vậy sau này, đồ đạc của Diệp Thần đều là của ta rồi. Lão già, đây là nhẫn mà Hoàng đế Thái Tổ đích thân đeo. Có nên sai người đi cướp không? Không cần, lát nữa quân đội sẽ bao vây. Chẳng phải toàn đồ của lão phu sao? Lão già sáng suốt. Dân thường vẫn là dân thường, chỉ là công chúa của một nước nhỏ bé mà lại khiến chúng cuồng loạn như vậy. Đồ chưa từng thấy gì trên đời. Nếu có thể trở thành đại ca đứng đầu bảng xếp hạng thì cho dù phải chết ta cũng cam lòng. Được rồi, tiếp theo sẽ là Đại Sở và Đại Chu trình diễn thời trang người mẫu gợi cảm kết hợp. Mời mọi người thưởng thức. Cái thứ này của Diệp Thần là cái gì vậy? Mặc đồ phản cảm. Thật là bại hoại thuần phong mỹ tổ, hóa ra thứ này mặc vào người lại có hiệu quả tốt như vậy. Đám đàn ông thối tha kia mắt đều trợn lên. Phải tìm cách mặc cho gã háo sắc kia xem. Cô nói quá đúng rồi. Quá phản cảm. Cô nhất định không được mặc. Này, ta muốn mặc thì mặc. Liên quan gì đến cho ta một bộ nữa? Vật thần kỳ như vậy, đến lúc đó mang về Đại Sở dâng cho mẫu hậu. Hoàng Thái Hậu nhất định sẽ giành lại sự sủng ái từ cha lần nữa. Các thiếu gia, ta là số 888. Ta tên là Bạch Y Bồ Đa Diệp, đến từ Đại Sở Vương Triều. Mong mọi người hãy bỏ phiếu cho ta. Bạch Y Bồ Đa Diệp, I love you. Đây là mặc loại y phục gì vậy? Tại hạ chưa từng thấy bao giờ. Nhìn có một vẻ huyền bí mờ ảo. Thật sự quá quyến rũ. Ta là số 999. Ta tên là Không Thiên Sương, đến từ Đại Chu Hoàng Triều, luyện tập vũ nghệ 2 năm rưỡi. Hy vọng các vị công tử có thể thích ta. Đoạn biểu diễn tiếp theo. Biểu diễn cái gì? Luyện tập 2 năm rưỡi. Chà, đột nhiên không hiểu sao lại kích động. Múa này tên là Phi Thiên. Đại nhân, ngài xem bọn họ, bộ dạng bất tài, chưa từng thấy gì trên đời. Chỉ là quần áo mặc ít thôi mà. Thật sự là mất mặt đại hạ ta. Đại nhân, ý ta là đại hạ của Nhiên, nhân tài địa linh. Hoa khôi của bọn họ nhìn thoáng qua là khác biệt, cộng thêm y phục gợi cảm, những động tác múa uyển chuyển, sợ rằng hoàng thượng đến cũng phải quỳ xuống dưới chân nàng. Về nhà tự mình lĩnh phạt đi. Cảm ơn màn trình diễn xuất sắc của Không Thiên Sương ơi. Vậy bây giờ mọi người hãy bắt đầu bỏ phiếu cho cô gái mình yêu thích. Tặng quà. Ta muốn bỏ phiếu cho Bạch Y Bồ Đa Diệp.
Bạc y bổ đan diệp rất tốt, nhưng mà có thể so với thời gian luyện tập 2 năm rưỡi của Không Thiên Sương không? Thân hình huyền chuyển, đường cong, cảm giác ẩn hiện. Ngươi là kẻ ngốc sao? Độ nổi tiếng và sức nóng của Không Thiên Sương không thua gì công chúa Tây Vực. Thay vì tranh giành ở chỗ nàng ấy, không bằng lui một bước. Của thật Không Thiên Sương đúng là vùng cấm của kẻ yếu đuối. Nhưng làm sao có thể ngăn cản được ta, Vương Phú Quý chứ? Vương Phú Quý, người giàu nhất đại hạ, con trai độc nhất của Vương Hữu Tài. Xong đời nó rồi, thứ nhất bảng xếp hạng của Thương Thiên Không, chắc chắn là hắn rồi. Ta không quan tâm, ta muốn tất cả. So Ha, một lần So Ha, theo đuổi So Ha tốt. Vị công tử này của thật bá khí và quyết đoán. Ngươi vẫn còn mở sòng bạc bên ngoài à? Có lẽ là lúc kể chuyện, để hắn nghe được thôi. Dám tranh người với ta, không phải ta khoác lác. Bản công tử nhà giàu nứt vách, mùa đông đều dùng ngân phiếu, đốt than sưởi ấm. Ta muốn xem hôm nay ai dám tranh người với bản công tử. Sao? Khi nào? Những thương nhân hèn mọn cũng dám ở kinh thành ngông cuồng như vậy. Ngươi là ai? Dám nói chuyện với bản công tử như vậy? Triệu Tiểu Cao, hắn sao lại đến đây? Hay ra, gia chủ nhà ta chính là thừa tướng đại hạ. Toàn bộ đại hạ, nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Thương Thiên Không, lão phù đã để mắt tới. Cho dù thứ nhất bảng xếp hạng thưởng bao nhiêu tiền, ta cũng sẽ cao hơn hắn 10 lượng bạc. Ta nói xong rồi. Ai tán thành? Ai phản đối? Ngươi làm như vậy chúng ta rất khó xử. Khó xử thì đừng làm. Kiều Tạp Trùng, năm đó lão phu đã tàn sát cả phủ quận Vương Bắc, chỉ còn lại ngươi. Ban đầu là muốn giữ ngươi làm nô lệ đời đời, sống thấp hèn trên đời, làm mất mặt quận Vương Bắc. Không ngờ ngươi lại có chút bản lĩnh, làm cho Tiêu Hương Lâu trở thành như bây giờ. Uống chút rượu, ngươi thật kiêu ngạo. Chống đối với ta, ngươi sẽ khó thoát khỏi cái chết. Tiêu chịu, ta cho ngươi thể diện. Gọi ngươi một tiếng thừa tướng mà không để mặt, ta sẽ cho ngươi chôn sống. Được. Hôm nay trong Tiêu Hương Lâu không ai được sống. Truy lệnh, Tiêu Hương Lâu nổi loạn, cho Lý tướng quân chỉ huy, Bắc đại doanh mau đến dẹp loạn. Tuân lệnh. Đây không phải là Triệu thừa tướng sao? Triệu thừa tướng hôm nay cũng đến Tiêu Hương Lâu này tìm vui sao? Mắt nhìn tốt. Lý tướng quân, người không ở quân doanh chờ lệnh điều động, lại dám tự ý rời khỏi đến nơi này. Biết tội gì chưa? Bản tướng quân là được lệnh của bệ hạ đến bảo vệ an nguy của công chúa nước Sở. Còn ngươi, Triệu thừa tướng, ngươi tự ý điều động quân đội, sợ rằng không đúng phép tắc. Lão phu cả đời làm việc, sao phải giải thích với người khác? Bệ hạ sao lại đột nhiên điều hắn đến đây, lại vì một Tiêu Hương Lâu mà trở mặt với ta? Lý tướng quân, lão già này hôm nay dám tự ý điều binh, ngày mai sẽ dám phản nghịch. Kinh thành có ngươi, đại tướng trấn giữ, hắn căn bản không để mặt ngươi. Hắn là Lý tướng quân, thật sự muốn phản bội ta sao? Ai cho ngươi gan? Phải biết, ngay cả bệ hạ cũng chưa chắc bảo vệ được ngươi. Thiên hạ này vẫn mang họ Lưu. Công chúa Thái Bình, cô làm sao lại ở đây? Công chúa Thái Bình, của Nhiên Thái Bình. Diệp Thần là phu quân của bổn công chúa, là phò mã đại hạ, dám giữa thanh thiên bạch nhật sát hại phò mã. Triệu thừa tướng, người muốn mưu phản sao? Kẻ nô tài này lại là phò mã. Ta nói mà, dù là thơ từ ca phú hay là những món đồ chơi mới lạ này, làm sao có thể là một tên nô tài nhỏ bé có thể nghĩ ra được? Nguồn gốc làm nô tài lại có thể có tiền đồ lớn như vậy sao? Đây đâu phải nô tài, đây quả thực là hoàng đế trong đám nô tài. Diệp sư, ta đã hiểu. Triệu thừa tướng, người muốn mưu phản sao? Được, để lão phu chờ xem. Tránh ra. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Vậy ngươi nói Triệu Huyền sẽ chó cùng rất dậu? Đúng vậy, lâu như vậy không có động tĩnh, ta nghi hắn đang âm mưu chuyện lớn. Cho nên ta muốn nhờ cô dùng quan hệ trên quan trường tìm hiểu xem hắn rốt cuộc muốn làm gì. Yên tâm, giao cho ta.
Cho nên các người đã sớm biết Triệu Tiểu Cào sẽ đến, nên đã chuẩn bị sẵn sàng. Đúng vậy, Hoàng huynh, nhưng mà đã trả giá rất lớn mới thuyết phục được Lý tướng quân. Hóa ra cô là công chúa. Không trách lần trước Diệp Thần gặp nạn, người phủ công chúa lại đến. Người sao lại không hề ngạc nhiên, bởi vì diễn xuất của cô quá tệ. Thánh chỉ tới. Diệp Thần tiếp chỉ. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết, mệnh Tiêu Hương lâu Diệp Thần ngay lập tức vào cung yết kiến, không được chậm chế. Khâm thử. Hoàng thượng, sao lại bỗng nhiên nhớ triệu ta vào cung? Diệp Thần tiếp chỉ. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bệ hạ sao lại đột nhiên triệu ngươi vào cung? Yên tâm đi, Hoàng huynh là để ý tài năng của Diệp Thần, muốn Diệp Thần vào cung giúp hắn bày mưu tính kế, nhân tiện giúp định Bắc Vương bình oan. Dĩ nhiên, điều gì quan trọng nhất là xem Diệp Thần có thích hợp làm phò mã của bổn công chúa hay không. Cái gì? Tham kiến bệ hạ. Bình thân. Tạ bệ hạ. Ái Khanh, của nhiên sinh ra có vẻ ngoài xuất chúng. Tài năng của ngươi chấm ở trong cung cũng đã nghe nói. Của nhiên là anh hùng xuất thiếu niên. Bệ hạ quá khen. Những kỹ thuật nhỏ mọn của thần so với bệ hạ thì không đáng nhắc đến. Ấy, Ái Khanh không được tự ti. Năm đó, chuyện định Bắc Vương chấm đã điều tra rõ. Nay, chấm chuẩn bị chọn ngày để thay cho lão định Bắc Vương một nhà minh oan, để loan báo cho thiên hạ, khôi phục danh dự của Ái Khanh. Lời này là thật sao? Dĩ nhiên, nhưng hiện nay là thời buổi nhiều chuyện. Ái Khanh nếu nguyện ý làm phò mã vào triều đình phụ tá chấm sẽ ổn. Ngươi thấy sao? Đây là cho ta thuốc nhỏ mắt sao? Chưa chắc đã được, lại muốn đem cả người ta gói ghém mang đi. Bệ hạ, cái này không phải thảo dân không muốn, mà là phía Triệu thừa tướng. Ái Khanh cứ yên tâm. Hiện giờ kinh thành này, Đông Tây Nam Bắc 4 doanh thành phòng quân, Bắc doanh và Đông doanh đều quy thuận triều đình. Chờ thời cơ chín muồi, chấm sẽ lập tức bắt Triệu Tiểu Cao tên gian thần này. Đến lúc đó, chấm và Khanh, vị phò mã này, cùng nhau khôi phục lại đại hạ, một trời quang đất sáng. Hóa ra làm hoàng đế, vệ bành vệ cũng lợi hại như vậy sao? Hiện giờ ta Tiêu Hương lâu trong tay, tuy không nói giàu sang đỉnh quốc, cũng coi như giàu có một phương. Vị phò mã này, ai muốn làm thì làm. Lão già, tiểu hoàng đế kia ra tay với chúng ta rồi. Ngoại trừ Bắc doanh, ngay cả những gián điệp chúng ta cài vào Đông doanh cũng đều bị bắt hết rồi. Người nói gì? Đáng chết. Thật là thủ đoạn cao minh, cố ý để lão phu thu hút về Tiêu Hương lâu. Yên lặng không tiếng động đã chiếm được Bắc doanh Đông doanh. Như vậy, cho rằng lão phu không có cách nào rồi sao? Đem bản đồ phòng thủ biên cương dâng cho đại sở. Điều này, một khi đại sở nhận được bản đồ phòng thủ biên cương, nhất định sẽ toàn quốc xâm lược. Đến lúc đó sinh linh đổ thán, không biết chết bao nhiêu người. Thành đại sự giả không câu đệ tiểu tiết, chẳng qua là chết vài dân chúng thôi. Diệp Thần, ngươi đây là thế nào? Sao lại thu dọn hành lý? Ngươi có chuyện gì? Đừng một mình chịu đựng, nói ra chúng ta giúp ngươi cùng nhau giải quyết. Đúng vậy, ngươi sao lại bộ dạng muốn chạy nạn vậy? Thôi, đừng nói nhảm nữa, mau thu dọn hành lý đi. Chờ bệ hạ cho Tiêu Hương lâu làm giấy phép cửa hàng nhượng quyền, ta sẽ dẫn tỷ chạy trốn. Chúng ta đi mở một chi nhánh Tiêu Hương lâu quản lý. Dì Kim, đến lúc đó nơi này giao cho gì? Công chúa không phải nói cầu đã, đại thế đã đi rồi sao? Có sự che chở của công chúa, ngươi sao còn phải đi Tây Vực? Tên cậu hoàng đế đó muốn ta vào triều làm quan, dùng công vụ đè chết ta. Hắn còn muốn bắt ta làm phò mã vào ở phủ công chúa, vắt cô ta. Đến lúc đó sẽ không thể cùng các tỷ vui vẻ chơi đùa nữa. Ngươi lại đi đâu? Ta cũng phải về thu dọn hành lý. Đại hạ này không thể ở được nữa. Ta không thể để tên sắc lang đó trải qua loài ngày tháng tàn khốc như vậy. Đúng, ta đi cùng tỷ. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Các khanh, đây là của đại hạ hoàng triều Triệu thừa tướng dâng lên bản đồ phòng thủ biên cương và ước định với chấm chia đại hạ Nam Bắc cùng trị.
Các khanh, nghĩ thế nào? Chúc mừng bệ hạ. Thật là trời phù hộ đại sở. Thần cho rằng nên nhân cơ hội này đánh chiếm đại hạ. Thần tán thành đây chính là cơ hội mở rộng bờ cõi tốt đẹp của đại sở chúng ta. Bách tính đại hạ yếu đuối, triều đình tranh đấu, tuyệt đối không phải là đối thủ của đại sở chúng ta. Vậy các khanh khác thì sao? Thần đều tán thành. Tốt. Truyền lệnh xuống. Toàn quốc chuẩn bị chiến tranh. Mùa xuân năm sau xuất binh đánh đại hạ. Này Hoàng huynh, Triệu Tiểu Cao tên gian thần đó gần đây có hành động gì không? Gần đây hắn rất yên tĩnh, ở trong phủ cũng không gây chuyện gì. Chắc chắn là sợ rồi. Nhưng mà như vậy cũng tốt, chuẩn bị chu đáo rồi. Một lần tóm gọn hắn, như vậy Diệp Thần có thể gả đến công chúa phủ của ta rồi. Có thể không gả không? Hả? Người nói cái gì? Gả? Ta gả còn không được sao? Diệp Thần à, hoàng muội của trẫm từ nhỏ tính tình rất hoạt bát. Thật sự là có lỗi với ngươi. Sau khi thành hôn, hoàng muội của trẫm nếu bắt nạt ngươi, bạo lực gia đình ngươi, ngươi cứ nói với trẫm, trẫm sẽ trị nó. Đến lúc đó ta đã chạy mất rồi. Gả đến công chúa phủ, bạo lực gia đình ta, hai người các ngươi nghĩ gì vậy? Bệ hạ không tốt rồi. Bản đồ phòng thủ biên cương không biết bị ai do gì ra ngoài. Đại sở hiện giờ toàn quốc chuẩn bị chiến tranh, chuẩn bị với đại hạ chúng ta khai chiến rồi. Mau triệu tập trăm quan nghị sự. Diệp Thần, người cũng đi. Mau đi. Mọi người đều nhận được tin rồi chứ? Hãy nói xem sao. Hiện nay đại sở muốn gây chiến. Về cuộc chiến này, các ai khanh có điều gì có thể dạy trẫm? Bệ hạ, thần cho rằng bản đồ phòng thủ biên giới bị do gì, chắc chắn là có người trong triều thông đồng với giặc. Việc cấp bách là phải tìm ra người đó. Triệu thừa tướng thông tin rộng rãi, chắc hẳn việc bản đồ phòng thủ bị do gì cũng biết chút ít. Thần ngu dốt, không biết gì về việc này. Chắc chắn là lão già này làm rồi. Ta tưởng hắn đã chờ chết rồi, không ngờ còn gây ra chuyện lớn. Tiếc là không có bằng chứng. Việc này tạm thời gác lại. Nào, mọi người hãy cùng bàn bạc. Về cuộc chiến này, mọi người nên đối phó như thế nào? Bàn bạc? Có gì để bàn bạc chứ? Đại hạ chúng ta không phải luôn thông gia với đại sở sao? Không sao, cứ việc từ dân gian chọn vài người con gái xinh đẹp, bệ hạ nhận làm nghĩa muội, gả sang đại sở để câu hoa là được. Không ổn. Bây giờ đại sở nắm giữ bản đồ phòng thủ, không cắn một miếng thịt thì sẽ không bỏ qua đâu. Thần cho rằng hiện nay nên nhường vài thành trì cho đại sở để thỏa mãn lòng tham của chúng. Không đủ, chỉ vài thành trì là không đủ. Thần cho rằng nên với đại sở ký kết hiệp ước, hàng năm tăng gấp đôi cống phẩm. Như vậy thì đại sở chắc chắn sẽ không động bình nữa, bảo đảm sự ổn định của đại hạ. Tuyệt vời, bệ hạ. Thần cho rằng kế này khả thi. Ôi, bệ hạ, hỏi các vị, về cuộc chiến này thế nào? Văn võ bá quan lúng túng, không ai xin chiến đấu. Sao có những kẻ tầm thường dám nói năng tùy tiện trong điện? Đây là nơi bàn bạc quốc sự. Sao bất cứ kẻ nào lại dám vào đây? Người đâu, lôi người này ra ngoài cho ta, ta xem ai dám. Dám bất kính với phó mã công tử, thật to gan. Phó mã công tử, người này là nô tài của Tiêu Hương Lâu, cũng là phu quân tương lai của công chúa điện hạ. Điện hạ, thế gian hiểm ác, người thân thể ngàn vàng, chớ để những kẻ độc ác vô lại lừa gạt. Thật buồn cười, công chúa đại hạ lại thân thiết với nô tài Thanh Lâu, thật sự nhục nhã hoàng thất. Bệ hạ, thần xin được xử tử người này ngay tại chỗ. Một tên nô tài dám sao? Bệ hạ, chuyện hôn nhân này thần không đồng ý. Không đồng ý, không đồng ý. Được, các người cứ nói thoải mái. Thật ra ta chỉ muốn nói Thanh Lâu gì đó quả thực cũng không xứng với công chúa. Coi như người còn có chút tự biết. Đã biết mình chỉ biết diễn những trò hầu hạ người thì đừng có tùy tiện lên tiếng bàn luận chính sự. Đây cũng là điều mà loại người như ngươi có thể tham gia sao? À đúng, các ngươi nói đều đúng. Các ngươi những quan lại vô dụng, năng lực không bằng phò mã một chút nào. Công chúa điện hạ, tên tiện dân này rốt đã rót cho người thứ mê hồn thang gì? Diệp Thần, chấm nghe ý ngươi. Chẳng lẽ muốn chủ chiến? Lại nói xem ý ngươi.
Ta có thể không nói không? Không được, người nhất định phải nói. Hơn nữa ta nói cho người biết, người hôm nay phải nói ra một lý do. Trẫm làm chủ, hứa với ngươi một việc. Việc này là thật chứ? Dĩ nhiên, chỉ cần là trẫm có thể làm được, đều được. Xem ra ý của bệ hạ là định khai chiến rồi. Nếu ta làm cho văn võ bá quan hiểu ra, đến lúc đó chẳng phải có thể dùng điều kiện này để từ chối vào triều làm quan. Bệ hạ, nếu ta nói ra, nói không hay, người không được trừng phạt tội của bách tính. Yên tâm cứ nói, trẫm tha tội cho người. Vậy thì thần cứ nói thật, mau nói. Cái này, ngựa hiền bị người cưới, người hiền bị người bắt nạt. Lý lẽ đơn giản như vậy. Trong triều đình, các đại thần lại không ai hiểu sao. Đứa trẻ mới lớn biết được gì. Đại sở hùng mạnh, bách tính ai ai cũng đòi đánh giặc. Nếu tùy tiện động binh, người biết sẽ chết bao nhiêu bách tính không? Hôm nay ta không tha cho các người chân bị đau. Cũng may các người chạy nhanh. Nhà ta chưa gặp biến cố. Toàn bộ đại hạ kẻ thù lớn nhất chính là phía Bắc, đại sở Hoàng Triều. Nhưng bệ hạ lại không thể bắc chinh, chỉ có thể cầu hòa. Ta đau khổ 3 ngày không ăn. Lúc đó trong lòng liền thầm, thề độc phải chăm chỉ học hành, sau này báo đáp đất nước, diệt trừ tất cả mối đe dọa của đại hạ. Khi đó trẫm vẫn còn là thái tử, triều đình bị Triệu Tiểu Cao một tay che trời. Trẫm muốn khuyên bảo hoàng thượng xuất binh, nhưng Triệu Tiểu Cao không cho phép. Sau đó mối đe dọa của đại sở ngày càng nghiêm trọng, thậm chí không còn thỏa mãn với việc cầu hòa. Bệ hạ không màng đến triều chính, triều đình và dân chúng chỉ biết cầu hòa. Ta có lòng báo quốc, gia đình lại đột nhiên gặp biến cố lớn. Ta tự giam mình trong phòng, không ăn không uống suốt 7 ngày. Lúc đó trẫm mới vừa đăng cơ chưa lâu, ý muốn xuất binh nhưng lại không có binh quyền, có ý nhưng không lực. Chờ đã, suốt 7 ngày chưa làm ngươi chết đói. Khỏa thân, tống nạp, không ngừng cầu hòa nhượng bộ. Nhưng cuối cùng đổi lại được gì? Đổi lại là tham vọng hung ác của đại sở. Đổi lại là thiên hạ cho rằng ta đại hạ yếu đuối dễ bị bắt nạt. Về việc này, ta đau lòng vô cùng, ruột gan như cắt. Tên này là đang diễn kịch phải không? Chắc chắn là đang diễn kịch rồi. Khỏa thân tống nạp là quyết định được triều đình nhất trí. Không gây chiến cũng là vì dân chúng. Đúng thế, đại hạ ta nhiều đại thần như vậy, sao chỉ có mình ngươi là trung thần, lương thần vì dân chúng? Vậy tại sao ta từ khi làm nô tài thấy được là quan lại giàu sang, cháu quan viên đời trác táng, đêm đêm ca hát, còn dân chúng thì ngày càng khổ hơn. Thậm chí còn nhiều người sống nổi, thậm chí con gái cũng phải bán vào ký viện. Mạng người dân đó làm sao có thể với chúng ta so sánh được? Sống được thì đã tốt rồi, nhưng một khi khai chiến, dân chúng ngay cả sống sót cũng sẽ trở thành xa xỉ. Thừa tướng đại nhân, ngài nói rất đúng. Dân đen tầm thường sống được đã là tốt rồi. Đúng thế, nếu không phải cầu hòa thì những kẻ thấp kém đó sống không phải như vậy đâu. Này các năm thành, triều đình được một đêm yên giấc, nhìn ra bốn phương mà quân sở lại đến. Nếu cầu hòa thật sự có tác dụng thì đại sở Hoàng Triều nay làm sao lại đến đánh? Nói bậy. Nay thiên hạ thái bình, một khi khai chiến, thiên hạ nhất định động đảng bất an, vô số bách tính lưu ly thất sở. Nếu như trận chiến này đánh thua thì có phá quan, vong quốc trì nguy. Tội lớn như vậy, ngươi chỉ là một nô tài, có thể gánh vác nổi không? Thiên hạ tuy an, vòng chiến tất nguy. Chân chính hòa bình không phải cầu tới, đánh một quyền khai mới có thể miễn được trăm quyền tới. Hòa bình chỉ ở cung nỏ, xạ trình chi nội, tồn nghiêm chỉ ở kiếm phong chi thượng. Tốt, Diệp Ái Khanh của nhiên, quốc chi đại tài, nhất ngôn đạo tận, quốc chiến trần đế. Hôm nay chấm liền đánh của quốc vận, đánh một quyền khai miễn được trăm quyền tới. Truyền lệnh toàn quốc bị chiến, xuất binh bắc phạt. Ta điên cùng rồi, bị tên hoàng đế ngốc này lừa gạt rồi, lại còn đánh của quốc vận lại bắc phạt. Triệu Tiểu Cao không trừ, thủ ra điều khó. Chỉ cần từ bỏ kháng cự, đợi đại sở tiến quân, đến lúc đó theo ước định, lão phu và sở hoàng đế nhị phân đại hạ. Nếu như khai chiến, tiêu hao đều là gia sản của lão phu. Muốn khai chiến, mộng tưởng hão huyền, bệ hạ không được. Hiện nay đại hạ triều lòng người bất an, dám điều khai chiến, đại hạ nhất định tàn phá. Hoàng thượng,
Cầu xin bệ hạ suy nghĩ lại. Cầu xin bệ hạ suy nghĩ lại. Lòng người bất an. Vậy thì hãy đem lòng dân thiên hạ cho ta bóp thành một sợi dây. Diệt Trần, đừng để chấm thất vọng, cứ giao cho người mang lòng dân thiên hạ, ý chí chiến đấu trọi trội lên. Bệ hạ, thảo dân chỉ là nói suông, việc này làm không nổi. Ngươi làm được, nhưng ta thật sự làm không nổi. Từ nay về sau, danh ngạch cửa hàng nhượng quyền lầu xanh về Tiêu Hương lâu. Thần vừa rồi suy nghĩ một chút, cảm thấy việc này thật sự có thể một lần. Đừng để chấm thất vọng. Thần tuân chỉ. Mẹ nó, danh ngạch đến tay, đến lúc đại chiến bắt đầu sẽ dẫn theo các tỷ muội trong lầu chạy trốn đến Tây Vực. Sở Quốc xâm phạm Đại Hạ Hoàng Triều, ban đầu có thể không đổ máu để cho Sở Quốc rút quân, nhưng bệ hạ lại tin lời của Tiêu Hương lâu. Diệp Thần dụ dỗ, kiên quyết muốn khai chiến với Đại Sở. Đến lúc đó chiến tranh nổ ra, nhất định sinh linh đổ thán, sơn hà tan nát các vị. Nhưng mà nếu không đánh thì chúng ta phải nhượng bộ thành trì đất đai. Điều này với chúng ta có liên quan gì? Chúng ta vẫn sống tốt. Đúng rồi. Vất vả lắm mới có hòa bình mấy năm nay. Mặc dù cuộc sống có khổ cực, nhưng dù sao cũng sống được. Tất cả đều do tên Diệp Thần đó. Hắn chỉ là một tên nô tài mà lại làm loạn triều đình, kiên quyết bắt chúng ta đi chết. Các người có đồng ý không? Không đồng ý, không đồng ý. Không đồng ý, không đồng ý. Ôi giời ơi, tổ tiên của ta, ngươi đừng giết nữa. Đã bị cháy lông mày rồi, sao ngươi vẫn không lo lắng vậy? Đúng vậy, những kẻ ở bên ngoài sử dụng bách tính chắc chắn là do Triệu Tiểu Cao phái tới. Bệ hạ sao cứ giao những việc khó khăn không có kết quả tốt cho ngươi làm? Nếu không, các người nghĩ chúng ta Tiêu Hương lâu danh nghĩa cửa hàng nhượng quyền có dễ dàng có được không? Nhưng mà điều đó hoàn toàn trái với y dân. Không, trận chiến này Đại Hạ nhất định phải đánh. Đại Hạ đã không còn đường lui rồi. Bách tính chỉ là bị kẻ có tâm địa xấu xa che mắt mà thôi. Vậy phải làm sao đây? Không thì chúng ta chạy đi thôi. Đi theo An đi đến Tây Vực. Không sao, đi gọi các tỷ muội đến đây hết. Ta đã có cách rồi. Diệp công tử của là nhân tài. Loại cách thức trong nguy tìm cơ như vậy cũng nghĩ ra được. Ta nhất định sẽ cùng với mẫu hậu cùng khuyên can phụ hoàng. Chỉ cần dùng những gì học được ở đây áp dụng vào, phụ hoàng nhất định sẽ thay đổi chủ ý. Nhưng ngươi chỉ là một nô tài thanh lâu mà thôi. Tại sao phải vì Đại Hạ làm đến mức này chứ? Nông cuồng. Đại ca ta làm sao có thể là một kẻ hầu hạ bình thường được? Đó là vương giả trong đám nô lệ. Tương lai sẽ thống nhất thiên hạ kỹ viện, trở thành vương của kỹ viện. Ta cảnh cáo các người, nói chuyện với đại ca ta phải tôn trọng một chút. Phải không đại ca? Được. Vẫn là người thông minh. Đến lúc đó phong cho người một tước vị nhất phẩm. Tạ ơn nô hoàng. Chúng ta đến để tạm biệt. Thời gian này ngươi dạy chúng ta cũng học được gần hết rồi. Chúng ta về trước chuẩn bị vốn. Chờ các người của Tiêu Hương lâu cử quản lý đến, chúng ta có thể khai trương rồi. Được, vậy cô cứ về trước, theo những gì ta nói mà chọn địa điểm. Nếu không có gì bất ngờ, ta sẽ đến kiểm tra sớm thôi. Vậy chúng ta không ở lại lâu nữa. Các tỷ muội, đi thôi, chỉ cần hoàn thành giao dịch này, sau này chúng ta có thể thống nhất thiên hạ kỹ viện. Văn thần võ đức, nô trung chi vương, thiên thu vạn tài, thống nhất kỹ viện. Kỹ viện chi vương, hạ lệnh quần cơ, nhật xuất đông phương, duy ngã bất bại. Tốt, giờ thì dám chiêu ta rồi. Phải không? Diệp Trần trốn trong kỹ viện, không dám ra, chắc chắn là đã làm chuyện gì đó không đứng đắn. Đúng vậy, mau cút ra, để ta trói lại, gửi đến Đại Sở phục tội. Có lẽ còn có thể làm cho Đại Sở nguôi giận. Ra ngoài, ra ngoài, ra ngoài, ra ngoài, ra ngoài. Chính là hắn, chính là tên nô tài này muốn đưa chúng ta đến chiến trường. Chúng ta cùng nhau lại, gửi đến Đại Sở, bắt hắn lại, bắt hắn lại. Mọi người bình tĩnh. Ngươi là tên sát, còn lời gì để nói nữa không? Do Triệu Tiểu Cao phái tới xúi dục dân chúng, đúng là ngươi rồi. So với ta, về khả năng lừa người, ngươi có biết không Vinh Đài, trước đây ta là anh hùng bàn phím đấy. Dân chúng này trông rất tức giận. An đi vẫn chưa đi xa. Hay là chúng ta mau chạy đi thôi, xem ta trừng trị hắn thế nào. Ngươi, tên gián điệp nước Sở này, mau mau, đầu hàng đi. Người này là gián điệp nước Sở, không thể nào. Không trách hắn ta lại bắt Diệp Thần đưa đến nước Sở. Hắn ta có thể là gián điệp. Ta nghĩ có thể. Chắc chắn là chính hắn ta trước đó lừa chúng ta. Ngươi
Người vu khống. Người nói ta là gián điệp nước Sở. Người có bằng chứng gì không? Ta thấy người mới là gián điệp nước Sở. Sao không nói gì? Ta nói đúng chứ? Chết rồi mới biết mọi việc đều hư vô. Nhưng buồn vì không thấy được cả nước thống nhất. Ngày quân ta bình định Trung Nguyên, cũng ra tiền không quyền báo cáo với cha. Nếu có lợi cho quốc gia thì sống chết cũng cam. Sao lại vì tai họa phúc lợi mà tránh né? Bỏ thân mình nơi đầu mũi giáo, sinh mệnh làm sao mà tiếc. Cha mẹ còn không quan tâm, huống chi con cái và vợ. Tên được ghi vào danh sách anh hùng, không được vụ lợi cá nhân, tự nguyện hy sinh vì nước. Thề chết như trở về nhà. Ngôi nhà nhỏ tạm thời gối cao, lo lắng về thời thế có lời thề cũ, gọi rượu mời khách, ngồi bàn luận binh pháp. Mây che phủ đầy thẻ bài, sao chưa kiếm báu nằm ngang. Phong hầu không phải là ý nguyện của ta, chỉ mong biển lặng yên. Nằm liệt trong làng quê không tự buồn giàu, vẫn nghĩ làm việc cho đất nước ở loan đài. Đêm khuya nằm nghe gió thổi mưa, ngựa sắt sông băng vào trong giấc mơ. Đánh xong trận này, có thể đổi lấy non sông Thái Bình, quốc gia an ninh. Tất cả thu nhập của Tiêu Hương lâu của ta, tất cả nộp vào quốc khố, làm quân phí. Tất cả các cô gái trong lầu đều ngày đêm mai chiến bào, gửi lên tiền tuyến. Ngươi là kẻ điên. Điên rồi, cho dù toàn đại hạ đều là thư sinh thì sao? Đừng nói thư sinh không có khí phách, dám khiến trời đất chìm xuống biển. Cho dù ở nơi đất xấu thì sao? Ai nói chính viện đều bạc tình, lăn mai không sợ rét đứng giữa trời giá. Không ngờ, ngay cả nô tài và ca kỹ kỹ viện cũng hiểu đại nghĩa đến vậy. Ta cả đời khổ đọc sách thánh hiền, không bằng hắn xa rồi. Ta là thợ làm thịt, không hiểu gì đại nghĩa không đại nghĩa cả. Con trai ta mới 3 tuổi. Nếu không để con ta sống, ta sẽ đánh nước Sở. Nói hay, Sở quốc quá đáng lắm rồi. Coi thường đại hạ không người sao. Bọn quan lại trong triều đình chỉ biết hà hiếp dân chúng, chỉ biết bắt nạt nhau. Khi ngoại địch xâm lược thì chỉ biết cầu hòa làm cháu, không có khí phách. Ta khinh, không cần quan tâm gì liều mạng với Sở quốc. Liều mạng. Người này thân phận đáng ngờ, nhất định là gián điệp nước Sở. Đừng để hắn chạy, giết hắn. Ta. Người này là người của phủ Triệu, nhất định là do Triệu Cẩu sai đến. Mau nói, Triệu Cẩu sai người đến làm gì? Nói thật đi, nếu không ta sẽ lấy người tế cờ. Ta nói, Triệu thừa tướng đã đưa bản đồ phòng thủ biên giới cho hoàng đế nước Sở và đã hẹn với hoàng đế nước Sở chia đôi đại hạ. Triệu thừa tướng đã sớm phản bội đại hạ, coi như tài sản riêng, không muốn hao tổn quốc lực và khai chiến với đại Sở, thật là vô lý. Còn cẩu Triệu, kẻ phản quốc, ngươi đồ cẩu này lại đến đây dụ dỗ ta suýt nữa hại tất cả mọi người. Ta thật đáng chết. Hiện giờ chúng ta nên làm gì? Làm sao đây? Các vị có muốn theo ta cùng đi trừ khử phản quốc không? Trừ khử phản quốc. Phải đến. Người của Tiêu Hương lâu thế nào rồi? Lão gia vẫn chưa có tin tức, nhưng lão gia yên tâm, chỉ là một đám ngu dân mà thôi. Đến lúc đó Diệp Thần chắc chắn sẽ bị người chỉ trích. Tốt lắm. Sợ rằng hôm nay người khó mà toàn mạng. Các người sao lại xuất hiện ở đây? Năm đó, Tĩnh Bắc Vương trị vì nhân dân yêu mến, lại bị ngươi gian thần hãm hại, dẫn đến cả nhà bị tru di. Cha ta chỉ là một viên nhân viên văn thư nhỏ, lại trở thành con rối ngươi dùng để thanh trừng kẻ đối lập. Còn cả chúng ta, các tỷ muội trong kỹ viện đều bị ngươi hãm hại làm kỹ nữ. Thế thì sao? Ta là thừa tướng đại hạ, được tiên đế sủng ái. Những quan lại văn võ gây trở ngại, nếu còn sống chỉ cản trở ta thực thi mưu kế. Gian thần, ngươi làm hại dân chúng, sát hại trung lương, tội không thể tha thứ. Hôm nay chính là ngày ngươi chết. Kiếp sau nhớ lấy, lòng dân không thể lừa dối, huống hồ là chống đối. Các người tưởng các ngươi là ai? Một tên nô tài và vài người đàn bà, cộng thêm một đám đông dân, chỉ là đám đông hỗn loạn. Ta đây là thừa tướng đại hạ, quan tham ông lại ngang ngược độc ác, bóc lột bách tính. Hôm nay người khó thoát khỏi cái chết. Còn cẩu phản quốc, dùng hắn tế cờ, đại hạ nhất định thắng. Đừng lại gần. Ngươi nói gì? Ngươi nói lại lần nữa xem nào. Bệ hạ thật sự, tất cả đều là sự thật. Diệp Trần đã châm ngòi ngọn lửa phẫn nộ của bách tính. Họ đã trực tiếp xông vào phủ Triệu thừa tướng Tiểu Cao và xử tử Triệu Tiểu Cao tại chỗ.
Tốt, tốt lắm Diệp Trần. Chấm quả nhiên không nhìn nhầm hắn. Hiện nay cả nước quân tâm vững chắc, chiến hỏa ngút trời, toàn quốc biểu tình. Nếu trận chiến này thật sự thất bại thì đó là sự bất lực của chấm. Truyền lệnh xuống, tăng cường huấn luyện, vận chuyển lương thực từ Nam ra Bắc, nhất định phải hoàn thành trước khi xuân về. Chấm muốn ra tay với đại sở. Chi nhánh trải khắp các nước. Riêng Đại Hạ ta đã có 764 chi nhánh. Mỗi tháng thu nhập đủ để bù đắp cho cả năm thuế. Ta làm đô tài sống tốt, không cần thiết. Ta đi làm phò mã, ta có ngốc không? Ngươi đừng tưởng rằng ngươi đã giúp Hoàng huynh đánh thắng đại sở thì có thể không coi trọng bổn công chúa. Ta nói cho ngươi biết, ta sẽ đi tìm Hoàng huynh ngay để hắn sai người trói ngươi vào cung. Cô cứ đi đi. Nhưng ta nói cho cô biết, các cô gái ở các chi nhánh của Tiêu Hương Lâu cộng lại không đến 10 vạn thì cũng 8 vạn. Cô muốn bắt cóc ta, phải hỏi xem họ có đồng ý hay không. Trước kia chỉ có những người cùng đường mới gia nhập kỹ viện, nhưng dưới sự cải cách của Diệp Trần, kỹ viện đã trở thành một nghề nghiêm chỉnh đáng ngưỡng mộ. Hàng năm chỉ riêng những người bị loại trong buổi phỏng vấn cũng đã có vài vạn người. Công chúa hãy nghĩ cách khác đi. Đúng rồi. Ngày nay những người được chọn lựa phỏng vấn tại Tiêu Hương Lâu, người nào cũng không phải là giai nhân tuyệt sắc, nghiêng nước nghiêng thành, sở hữu vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành, hỡi mỹ nhân cô. Hãy từ bỏ ý định đó đi, Thái Bình công chúa. Được. Vậy hôm nay hãy để bổn công chúa mở rộng tầm mắt nào. Lại đây, dẫn những người đến phỏng vấn này đến đây. Những người đến phỏng vấn này là do bổn công chúa lựa chọn kỹ lưỡng, chọn ra. Ồ, được, mau dẫn họ đến cho ta xem. Nào các cô gái, ra đây nào. Kìa, đừng lại gần. Công tử, ta đã đi hơn 10 dặm mới đến đây. Ta nhất định sẽ vượt qua buổi phỏng vấn. Ta là người phụ nữ đẹp nhất bộ lạc của ta. Không ai đẹp hơn ta cả. Chọn ta đi, chọn ta. Nhớ chọn ta. Tối nay ta ở lầu khách sạn Thành Nam đợi ngươi nhà. Được lắm, Diệp Trần. Chấm thúc giục ngươi vào triều làm quan, ngươi không đồng ý thì thôi. Giờ ngươi còn muốn chiếm đoạt công chúa của chấm nữa. Chấm ra lệnh cho nó về cùng với chấm, nó còn không thèm để ý đến chấm. Ngươi nói xem phải làm sao? Bệ hạ, điều này cũng không thể trách ta. Tính cách của công chúa ngươi không biết sao. Ta không quan tâm. Ngươi phải bồi thường cho chấm, biết chưa? Chấm nghe nói Tiêu Hương Lâu của ngươi có thêm vài món đồ chơi mới lạ. Như vậy thay chấm làm hoàng đế vài ngày. Cái gì chấm thì đi làm nô tài của ngươi. Sao nào? Thôi được, ta sợ người rồi. Ta lát nữa về sẽ bảo người vào cung, cũng chuẩn bị cho bệ hạ một bộ. Thế này mới được. Nghe nói hoàng huynh ngốc nghếch của ta lại muốn nhường ngôi cho ngươi, ngươi lại từ chối. Làm hoàng đế có gì tốt? Tam cung lục viện của hắn còn không bằng phần 10 nhan sắc của các tỷ tỷ. Đây là làm gì vậy? Có hơi kích động. Chúng ta chưa từng trải qua vị trí hoàng hậu đâu. Muốn trải nghiệm làm hoàng hậu là cảm giác gì? Hoàng hậu là sao? Ái chà, ta phục các người rồi. Ai mặc long bào cho ta vậy? Các người hại chết ta rồi. Các người đến bắt thần thiếp đi. Bắt được thần thiếp rồi thì các tỷ tỷ, ta sẽ bắt các người